Nàng xem phim Hoa, kính chào quý vị. Theo nguồn tin báo chí, người nắm quyền tập đoàn Hoắc Thị, Hoắc Hành Chi sẽ đính hôn cùng thiên kim nhà họ Kiều, Kiều Thư Nhiên vào sau Tết. Cuộc liên hôn thương mại giữa hai nhà Hoắc Kiều được dự đoán sẽ gây chấn động nền kinh tế Hải Thành. Hoắc Hành Chi, anh là của em. Ba ơi, ba. Khương Phùng, giữa chúng ta chỉ là mối quan hệ người tài trợ và kẻ được nhận tài trợ. Vậy sao? Ngại quá đi mất. Em còn tưởng chú sẽ thích cách xưng hô này cơ đấy. Bốn năm rồi. Hoắc Hành Chi, rốt cuộc em cũng được trở về bên anh rồi. Một đứa trẻ mồ côi được nhà họ Hoắc nhận nuôi mà con lại dám gác lại cả đại hội cổ đông đi đón sao? Cháu chào bác gái. Khương Phùng, lại đây. Bao nhiêu năm qua, anh chăm sóc cô ấy, còn chu đáo hơn cả mẹ đẻ nữa đấy. Chuẩn bị xong cả rồi, thì xuống ăn cơm đi. Hoắc Hành Chi, 4 năm qua, anh có từng nhớ đến em không? Khương Phùng, anh sắp kết hôn rồi. Vậy em nhất định sẽ chuẩn bị cho anh một món quà thật lớn. Cho dù anh có kết hôn với ai, nhà họ Hoắc mãi mãi là hậu thuẫn của em. Vậy sao? Đáng tiếc là thứ em muốn không chỉ dừng lại ở đó. Hoắc Hành Chi, anh biết em thực sự muốn gì mà. Hành Chi, Hành Chi à, con đã sửa soạn xong chưa? Lát nữa Thư Nhiên qua ăn cơm đấy. Con xuống ngay đây. Hành Chi à, tim anh đập nhanh quá. Khương Phùng, em đùa chút thôi mà. Anh làm gì mà phải căng thẳng thế? Chỉnh đốn trang phục xong thì xuống ăn cơm. Hoắc Hành Chi, anh tưởng lần này em sẽ lại ngoan ngoãn để anh vứt bỏ sao? Hành Chi,
Đám cưới của con và Kiều Thư Nhiên định ấn định vào lúc nào? Tháng sau ạ. Gấp gáp vậy sao? Trước đây chẳng phải mẹ luôn thúc giục con sao? Mẹ giục con là vì con đã 32 tuổi rồi mà bên cạnh chẳng có lấy một bóng hồng nào. Nhưng con và cô ta quen nhau mới ít ngày, hơn nữa con nhìn cô ta xem. Tối ngày chỉ biết cắm mặt vào công việc với tiếp khách. Tánh tình y như đàn ông vậy. Hôm nay bảo đến nhà dùng nữa, mà lại còn đến muộn. Thật chẳng ra cái thể thống gì cả. Ai quy định cứ ra ngoài bôn ba tiếp khách thì bắt buộc phải là đàn ông? Lẽ nào phụ nữ không được quyền vừa thông minh, xinh đẹp, lại vừa đầy tham vọng sao? Cháu... Cháu chào bác, tôi tên là Kiều Thư Nhiên. Xin chào. Khương Vùng. Ăn no rồi. Lần đầu gặp mặt, rất vui được biết cô. Ly này tôi mời cô. Thật ngại quá. Tôi có thai nên không thể uống rượu được, đành lấy nước thay rượu vậy. Em không sao chứ? Xin lỗi. Em cầm không chắc tay. Dì Vương, đến dọn dẹp một chút đi. Vâng ạ. Tôi vừa mới về nước, vẫn chưa quen múi giờ. Tôi xin phép đi nghỉ trước đây. Hai chúng ta nói chuyện chút đi. Cô ấy chính là lý do mà anh muốn kết hôn với tôi sao? Rốt cuộc cô muốn nói chuyện gì? Giang Bách biết chuyện tôi có thai rồi nhưng anh ấy lại tưởng đứa bé là của anh. Cô không nói sự thật cho cậu ta biết sao? Nói cho anh ấy thì có ích gì chứ? Nhà họ Kiều tuyệt đối sẽ không chấp nhận việc tôi gả cho một luật sư có gia cảnh bình thường. Khó khăn lắm tôi mới có thể đứng vững ở Kiều thị. Tôi tuyệt đối không thể từ bỏ dễ dàng như vậy được. Vậy cô có yêu cậu ta không? Vậy anh có yêu Khương Phùng không? Chúng ta đang nói chuyện của cô đấy. Không giống nhau sao? Chẳng phải hai chúng ta đều không thể ở bên người mình yêu, nên mới chọn cách hợp tác với nhau sao? Chúng ta không giống nhau. Cô là không thể, còn tôi là không dám. Tại sao lại không linh nghiệm nữa nhỉ? Tại sao chúng ta lại phải chắp tay cầu nguyện với pháo hoa chứ? Bởi vì làm như vậy thần linh mới có thể nghe thấy tiếng lòng của chúng ta. Đi thôi, không chơi nữa, về nhà nào. Thần linh ơi, nếu người nghe được tiếng của con, xin người hãy cứu con, có được không? Anh ba, chỉ 5 vạn mà đã bán con số 11 rồi sao? Thế có phải là rẻ quá không? Chúng ta đã cất công nuôi nó bao lâu nay mà. Hơn nữa con bé đó trông rất xinh xắn. Nếu để sau này cho đi tiếp khách, chắc chắn nó sẽ kiếm được nhiều tiền hơn đấy. Chú em thì biết cái quái gì. Nghe nói tập đoàn Hoắc Thị sắp quy hoạch khu này. Dạo này cớm theo dõi gắt gao lắm, phải mau chóng đẩy hàng đi. Nếu để kẹt lại trong tay là chết rồi đấy. Vâng vâng vâng. Vẫn là anh ba suy nghĩ chu đáo nhất. Quả nhiên, trên đời này Thập Thất, hôm nay vị thái tử gia của tập đoàn Hoắc Thị sẽ đến thị sát. Những kẻ đi theo vị đó trên người chắc chắn có không ít đồ vật giá trị đâu. Nhóc phải dốc hết sức mà làm, nghe rõ chưa hả? Đợi làm xong vố này, anh ba sẽ trả tự do cho nhóc. Thật không ạ? Đương nhiên rồi, anh ba sao lại lừa nhóc chứ? Đi làm việc đi. Vị Hoắc Hành Chi này quả thật không tầm thường. Ba qua đời chưa đến 2 năm đã trở thành người nắm quyền của nhà họ Hoắc. Chứ còn sao nữa, không những đẹp trai, mà lại còn biết giữ mình trong sạch, không có bất kỳ tin đồn tình ái nào. Quả thực là nam thần hoàn hảo.
Ba ơi! Đứa bé này, đây là, nhanh lên, mau chụp đi. Con là con gái của ba mà. Xin lỗi, ngại quá. Đây là cháu gái tôi, hồi nhỏ con bé bị chấn động não nên ảnh hưởng gặp ai cũng gọi là ba. Đúng, đúng. Đi thôi. Hoắc Hành Chi. Hoắc Hành Chi. Trợ lý Chu, cho người bám theo. Vâng thưa sếp. Dám giở trò với tôi sao? Tôi sẽ xử đẹp cô. Thần linh ơi, người thực sự nghe thấy rồi sao? Nếu cô đã quyết định rồi, vậy hôn lễ sẽ ấn định vào ngày 15 tháng sau. Trước lúc đó, cô vẫn còn cơ hội để hối hận đấy. Anh không hối hận là tốt rồi. Cô gái nhỏ nhà người ta vừa nãy sắp khóc đến nơi rồi kìa. Nhưng tôi cũng hy vọng anh hối hận. Như vậy dư luận sẽ đứng về phía tôi rồi. Cổ phiếu của Kiều thị này cũng có thể tăng thêm chút nữa. Tôi đi đây. Uống chút sữa nóng sẽ ngủ ngon hơn đấy. Khương Phùng, anh vào nhé. Uống ly sữa nóng có lẽ sẽ giúp em ngủ ngon hơn. Em sợ sao? Ở nhà họ Hoắc, em không cần phải cố hiểu chuyện như vậy đâu. Em có hơi sợ một chút. Đợi em ngủ rồi anh mới đi, có được không? Hoắc Hành Chi, anh thật tàn nhẫn. Yên phận đi. Em hận anh. Đứng lại. Khương Phùng, cô chẳng qua chỉ là một đứa trẻ mồ côi, được nhà họ Hoắc nhận nuôi. Hành Chi thấy cô đáng thương, mới thỉnh thoảng quan tâm chăm sóc cô. Cô sẽ không thực sự hoang tưởng rằng mình có thể bước chân vào cửa nhà họ Hoắc chứ? Tôi tuyệt đối không cho phép. Nhà họ Hoắc nhận nuôi một đứa ăn cắp. Cô bé ăn cắp có thể là do bị ép buộc. Mẹ mặc kệ nó có bị ép hay không, đưa đến cô nhi viện ngay. Giới truyền thông hiện đang đặt nghi vấn về thân phận của con bé, giá cổ phiếu của tập đoàn Hoắc Thị đang giảm mạnh. Nếu bây giờ mẹ đưa con bé vào cô nhi viện, truyền thông sẽ càng nghi ngờ chúng ta hơn. Vậy thì nó cũng không được mang họ Hoắc. Nếu con nhất quyết muốn nhận nuôi nó, mẹ không muốn sống nữa. Cô bé có thể không mang họ Hoắc, vậy cứ để nó mang họ Khương theo mẹ. Con Hoắc Thị đã vì con bé mà thành lập một quỹ từ thiện, cho đến khi con bé trưởng thành, bất cứ khi nào con bé có nhu cầu, đều có thể trực tiếp đến nhà họ Hoắc yêu cầu giúp đỡ. Chẳng lẽ không thể cho nó một khoản tiền rồi đuổi nó đi luôn sao? Mẹ rất rõ mà. Nếu bây giờ mẹ đưa cho con bé một khoản tiền, với độ tuổi này, con bé liệu có sống được đến lúc trưởng thành không? Được. Em tên là gì? Họ đều gọi cháu là Thập Nhất. Vì em là bé gái thứ 11 bị bắt cóc về đây. Vậy trước đây em tên là gì?
Hoặc là gia đình của em thì sao? Em có một lần bị sốt nên không còn nhớ gì cả. Không. Đán phùng lương thần. Thuận tụng thời nghi. Từ nay về sau em sẽ tên là Khương Thời Nghi. Đồng âm thập thất em muốn tên là Khương Phùng. Chữ phùng trong từ tương phùng. Lúc đó em cứ nghĩ rằng đó là cuộc tương phùng giữa em và Hoắc Hành Chi. Nhưng em đâu biết rằng đối với Hoắc Hành Chi mà nói, đó lại là cuộc trùng phùng của chúng em. Hoắc Hành Chi, em không thể mất anh. Tuyệt đối không thể. Ra, tớ về nước rồi. Tối nay gặp ở chỗ cũ nhé. Đúng là tớ đã để cậu được tự do quá đà rồi. Tớ nhớ cậu muốn chết luôn. Cuối cùng cậu cũng chịu vác mặt về rồi đấy à. Hồi đó cậu chẳng nói chẳng rằng cứ thế mà bỏ ra nước ngoài. Tớ còn tưởng cậu định không về nữa cơ. Thì tớ nhớ cậu mà. Ai thèm tin cậu. Tôi nghe nói cô bé ngoan Khương Phùng của ông từ nước ngoài về rồi. Sao ông vẫn còn rảnh rỗi ra đây uống rượu với tôi thế? Được rồi, không nói chuyện này nữa. Ông vẫn chưa quên được cô ấy à? Ai cơ? Còn giả vờ với tôi nữa à? Đúng rồi, nếu dạo này cậu rảnh thì giúp tớ thuê một căn nhà nhé. Thuê nhà Á. Không phải cậu sống ở nhà họ Hoắc sao? À, tớ biết rồi. Là lão già khốn kiếp đó. Anh ta không cho cậu ở nữa đúng không? Không phải. Với thân phận của tớ ở lại nhà họ Hoắc không tiện cho lắm. Hơn nữa, tớ cũng có vài việc cần làm. Vậy còn Hoắc Hành Chi thì sao? Từ nhỏ anh ta đã quản lý cậu nghiêm ngặt như thế, liệu có đồng ý cho cậu dọn ra ngoài thuê nhà không? Dép đi trong nhà của em đâu? Rõ ràng là nó ở đây mà, biến đi đâu rồi? Giỏi giang quá nhỉ, bây giờ còn học được cả thói uống rượu rồi. Hoắc Hành Chi, không phải anh đang đi công tác ở cảng thành sao? Ngồi ngay ngắn lại. Đau em. Dáng nhịn đi. Khương Phùng, em lừa tôi là đi học thêm, rồi lén lút đi uống rượu với Chu Gia Gia. Gan em ngày càng lớn rồi đấy. Anh ấy sẽ không quản tới nữa đâu. Này, bà cô của tôi ơi, cậu đừng uống nữa. Đừng uống nữa mà. Uống. Tớ vẫn muốn uống. Ôi trời, cậu ngậm miệng lại dùng tớ đi. Nếu để anh trai tớ và Hoắc Hành Chi biết được, hai đứa mình tiêu đời. Mau tỉnh lại đi, vẫn muốn uống nữa. Ngậm miệng lại đi. Nếu để anh trai tớ và Hoắc Hành Chi biết được, hai đứa mình tiêu đời. Ây da, em vẫn muốn uống, còn uống gì nữa, mau về thôi. Tiêu rồi, tiêu đời rồi. Chu Gia Gia, em lại dẫn Khương Phùng đi uống rượu đây à? Ai gọi em đấy? Hoắc Hành Chi. Hoắc Hành Chi. Tên già xấu tính nhà anh. Tại sao anh lại tống cổ em ra nước ngoài? Em là rác rưởi chắc. Anh nói vứt là vứt sao? Tôi đưa em ấy về trước. Vâng. Vâng ạ. Bye bye. Chu Gia Gia. Anh hai. Anh nghe em ngụy biện đã. Thực ra là, biện đi. Biện tiếp đi. Thực ra cái gì chứ? Em sai rồi. Anh thấy em lại nhớ đòn rồi đúng không?
Bỏ em xuống. Ngoan nào, sắp đến nơi rồi. Anh bỏ em xuống đi, em hát cho anh nghe nhé. Xin hỏi chỗ anh bây giờ là mấy giờ? Hoắc Hành Chi, em hận anh nhưng em càng hận chính bản thân mình hơn. Tại sao mọi chuyện đã thành ra thế này? Mà em vẫn chỉ cần anh. Khương Phùng, đừng hận anh. Ông vẫn còn tâm trí ra đây uống rượu với tôi cơ à? Ông vẫn không quên được con bé đúng không? Cậu nói bậy bạ gì thế? Em ấy là người tôi nhìn lớn lên từ nhỏ. Ông còn giả bộ với tôi làm gì? 4 năm qua, ông lén lút chạy ra nước ngoài thăm con bé biết bao nhiêu lần rồi. Anh ruột nhà người ta cũng chẳng đến mức thuê thám tử tư để theo dõi em gái mình, rồi còn bắt báo cáo chi tiết từng chân tơ kẽ tóc đâu. Hoắc Hành Chi, làm đến nước này mà ông vẫn cãi là không thích con bé à? Thế thì tôi thấy ông đúng là một tên biến thái thật rồi đấy. Thiếu Bạch, tôi hơn em ấy 10 tuổi. Em ấy có thể vì tuổi còn trẻ mà nhầm tưởng sự ỷ lại là tình yêu. Nhưng tôi thì không thể. Hoắc Hành Chi, ông chỉ hơn con bé 10 tuổi, chứ có phải hơn 20 tuổi đâu. Mà con bé cũng chẳng còn là đứa vắt mũi chưa sạch của 4 năm trước nữa. Sự trưởng thành của con bé ở nước ngoài mấy năm qua chẳng lẽ ông không nhìn thấy sao? Ông nghĩ con bé không phân biệt được tình yêu và sự ỷ lại. Vậy ông có phân biệt được tình yêu và trách nhiệm không? Nếu như không chỉ có vậy thì sao? Hoắc Tổng, Hoắc Tổng. Hoắc Tổng, xin ngài, ông ấy bị oan mà, thật sự bị oan. Mẹ ơi, lão Diệp nhà chúng tôi sẽ không bao giờ phản bội công ty đâu. Xin ngài hãy tin chúng tôi, cầu xin ngài đấy. Bị oan mà. Ông ấy thực sự bị oan. Hoắc Tổng. Vợ của Diệp Minh Quốc mắc bệnh ung thư đang cần cấp viện phí để điều trị. Tài khoản của ông ta gần đây có một khoản thu nhập lớn. Nguồn gốc không rõ ràng. Không phải đâu, ông ấy không làm. Báo cảnh sát ngay đi, rõ. Hoắc Tổng, xin ngài hãy điều tra lại đi ạ. Buông tay ra, tôi xin ngài, hãy điều tra lại đi. Ông ấy bị oan, không thể nào là ông ấy được. Đưa đây, Hoắc Tổng, xin ngài đấy, xin ngài hãy điều tra lại đi. Tôi xin ngài mà, ông ấy thực sự bị oan. Chuyện này, có người chết rồi này. Mau báo cảnh sát đi. Minh Quốc. Ba ơi, mau gọi xe cứu thương đi. Ba ơi, gọi xe cứu thương đi. Lập tức thông báo cho bộ phận PR xử lý dư luận. Nhớ kỹ đây, Diệp Minh Quốc đã sợ tội nên tự sát. A Phùng, quên anh đi nhé, em xứng đáng với một người tốt hơn. Hành Chi, tôi nghe nói Khương Phùng nhờ Gia Gia tìm giúp cô ta một căn nhà bên ngoài. Cô ta định thuê nhà để ở. Hành Chi. Hành Chi. Không sao. Cậu giúp tôi một việc. Em thế này là định. Em tìm được chỗ ở rồi. Cũng không tiện làm phiền Hoắc tiên sinh thêm nữa. Để tôi đưa em đi. Không cần đâu. Em gọi xe rồi. Khương Phùng,
Tôi nghe nói cô đang mở studio nhiếp ảnh. Có thể mời cô chụp cho tôi và Hành Chi bộ ảnh cưới được không? Anh không muốn cô ta dập tắt hy vọng sao? Có được không? Cái gì cơ? Cậu mà cũng nhận lời cô ta á? Đúng vậy. Có tiền dâng tận miệng ngu gì không nhận. Phải rồi, tiền thuê căn nhà này là bao nhiêu? Mình chuyển khoản cho cậu nhé. Chuyện đó không mất tiền đâu. Anh trai mình đúng là đồ phản bội, dám đi mật báo cho Hoắc Hành Chi. Không mất tiền á, lão Hoắc. Căn nhà này là anh trai mới mua cho tớ. Dù sao để trống thì cũng lãng phí, cậu cứ ở tạm đi nhé. À mà này, tớ còn một cái hẹn nữa, tớ đi trước đây. Tạm biệt nha. Sao này cậu ấy cứ kỳ kỳ lạ lạ thế nhỉ? Mấy bộ này đều không được. Đổi bộ khác đi, vâng. Khương Phùng. Cô đến rồi à? Mau giúp tôi chọn với. Mấy bộ váy cưới này làm tôi hoa hết cả mắt rồi. Chọn bộ nào cô thích là được. Bộ tôi thích á. Cô không thích sao? Khương Phùng, nhiều váy cưới như vậy, cuối cùng có thể mặc lên người lại chỉ có một bộ. Mặc dù cuối cùng chỉ mặc một bộ, nhưng con người đều sẽ chọn bộ mình thích nhất. Vậy sao? Nhưng những người như chúng ta sẽ chỉ chọn bộ đắt nhất, bộ vừa vặn nhất. Đúng không, Hành Chi? Phải. Vậy thì lấy bộ váy cưới đắt nhất trong cửa hàng đi. Kiều tiểu thư, mời đi lối này. Bộ đắt nhất, bộ vừa vặn nhất. Nhưng anh và cô ta đều không phủ nhận. Bộ thích nhất. Hoắc Hành Chi. Đến cả vị hôn thê của anh cũng có thể nhìn ra. Anh thích em. Khương Phùng. Biết chừng mực đi. Nếu em nói không thì sao? Ý cậu là Hoắc Hành Chi, nghe một tiếng chuông báo thức liền đi luôn sao? Có buồn cười thế không? Đương nhiên là buồn cười rồi, đó là Hoắc Hành Chi đấy. Tớ lớn chừng này rồi, còn chưa từng thấy anh ấy mất mặt bao giờ. A Phùng, hay là cậu đổi người khác để thích đi. Đổi người khác sao? Cậu nghĩ xem, bọn họ đã định cả ngày cưới rồi. Hơn nữa Kiều Thư Nhiên còn đang mang thai. Cậu không còn cơ hội nữa đâu. Vậy nếu như tớ nói không thì sao? A Phùng. Đùa cậu thôi, cho dù tớ có chấp nhận làm người thứ ba. Cậu nhìn con người như Hoắc Hành Chi xem, có phải loại người sẽ nuôi tình nhân không? Tớ đi vệ sinh một lát. Tôi thấy hai người vì nhau mà sẵn sàng làm tất cả đấy nhỉ? Kiều Thư Nhiên. Tại sao? Làm gì có nhiều tại sao đến thế? Tôi chẳng qua chỉ chơi đùa với anh một chút thôi. Anh lại tưởng thật à? Vậy sao? Vậy tại sao lại lừa tôi nói đứa bé là của Hoắc Hành Chi? Hoắc Hành Chi, quán ba mê nữ, đón em ở phòng 201 ngay bây giờ. Tôi không hề lừa anh. Tôi đã đi kiểm tra giấy khám thai của cô rồi. Đứa bé là của 7 ngày lần trước chúng ta cùng nhau đi Giang Thành mà có. Cô nói cho tôi biết, 7 ngày mây mưa với tôi trong khách sạn, làm sao lại mang thai con của Hoắc Hành Chi được?
Kiều Thư Nhiên. Hoắc Hành Chi biết cô đang mang thai con của tôi mà vẫn muốn lấy cô sao? Anh ấy đương nhiên biết, nhưng anh ấy yêu tôi nên anh ấy không bận tâm. Anh biết đấy. Ý cô là, anh ta dù biết vẫn tình nguyện lấy cô. Không sai. Tôi không tin. Anh thật sự yêu cô ta đến vậy sao? Không sao đâu. Anh yêu ai không quan trọng, chỉ cần em yêu anh là đủ rồi. Trễ quá rồi. Để anh đưa em về. Gia Gia nói nam người mẫu ở đây không tồi, em phải thử xem sao rồi mới về. Hoắc Hành Chi. Sao anh biết em sống ở đây? Nghỉ ngơi sớm đi. Trước đây anh từng hứa với em, chúng ta sẽ ở bên nhau cả đời mà. Chúc anh sinh nhật vui vẻ. Anh đã ước gì thế? Anh hy vọng điểm toán của Khương Phùng có thể giữ vững ở mức 120 điểm. Hoắc Hành Chi. Vậy thì anh sẽ ước Khương Phùng có thể luôn khỏe mạnh, bình an, vui vẻ và hạnh phúc. Gì chứ? Đây rõ ràng là sinh nhật anh mà, anh lại không ước cho bản thân mình. Có điều, đây là bùa bình an em xin ở chùa Linh Ẩn, nghe nói linh nghiệm lắm đó. Hy vọng Hoắc Hành Chi có thể mãi mãi bình an và vui vẻ. Khương Phùng, cảm ơn em. Vậy, em có thể đòi một món quà cảm ơn không? Tất nhiên rồi. Vậy em hy vọng chúng ta có thể ở bên nhau trọn đời. Luôn luôn vui vẻ. Luôn luôn hạnh phúc. Được. Vậy nếu như chúng ta ở bên nhau mà không thấy vui thì sao? Tại sao chứ? Bởi vì anh không yêu em. Tại sao? Bởi vì anh không yêu em. Anh không yêu. Cũng không sao cả. Chỉ cần chúng ta ở bên nhau là đủ rồi. Những gì em muốn, em sẽ tự dựa vào bản thân mình để giành lấy. Khương Phùng, chúng ta phải làm sao đây? Nghe Gia Gia nói ông vác tiểu mỹ nhân nhà ông về rồi à?
Ông nhanh tay thế. Chu Thiếu Bạch. Không cần lưỡi nữa thì cứ nói thẳng. Rồi. Coi như tôi nói nhảm đi. Bác sĩ tâm lý ông nhờ đã hẹn xong rồi đấy. Thứ 6 tuần này có thể đến khám, cơ mà. Ông hẹn cho ai vậy? Hay là cuối cùng ông cũng nhận ra, ông thực chất là một tên biến thái già rồi. Hoắc tổng, đây là tất cả nhật ký lịch trình của tiểu thư tuần này khi ở nước ngoài à? Chúng tôi còn điều tra được mỗi thứ 3 tiểu thư đều đến một phòng tư vấn tâm lý. Phòng tư vấn tâm lý sao? Bắt đầu từ khi nào? Bác sĩ nói triệu chứng của tiểu thư chắc là đã bắt đầu từ lúc ra nước ngoài rồi, chỉ là cô ấy cứ chần chừ không chịu đi. Việc điều trị cũng mới chỉ bắt đầu từ tuần trước. Đi sắp xếp cho Khương Phùng về nước ngay đi. Vâng ạ. Hoắc Hành Chi, hãy yêu em đi. A Phùng. A Phùng. Hoắc Hành Chi. Anh khóc rồi. Hoắc Hành Chi. Cuối cùng em cũng đợi được đến ngày anh vì em mà rơi lệ. A Phùng. A Phùng. A Phùng. Để mình đi gọi bác sĩ. Khương Phùng, em thay đổi rồi. Tôi rất rõ. Chỉ cần là thứ em muốn, em đều sẽ liều mạng để giành lấy. Nhưng em chưa bao giờ lấy tính mạng của chính mình ra đánh cược. Nhưng lần này, về nước, tự sát đều nằm trong kế hoạch của em đúng không? Cố tình nói với tôi là em bị bệnh để tôi đón em về nước. Tối qua, lại cố ý tự sát. Cược xem tôi có mềm lòng hay không, đúng chứ? Xem ra, em thua rồi. Là tôi thua rồi. Em biết không? Bây giờ nhìn em ra nông nỗi này. Tôi đang nghĩ gì em biết không? Tôi đang nghĩ, có phải ngay từ đầu tôi không nên cứu em? Em sai rồi. Hoắc Hành Chi, em sai rồi. Khương Phùng, nếu như ngay cả bản thân mình mà em cũng không biết tự thương lấy, thì em lấy tư cách gì để đòi hỏi người khác phải yêu thương em, phải tự trân trọng mình chứ? Lúc trước nguy hiểm như vậy em còn biết liều mạng bỏ chạy. Bây giờ lại vì một người đàn ông mà đòi sống đòi chết. Tôi dạy em như vậy sao? Em chỉ là muốn có được thứ mà bản thân em muốn thôi, như vậy thì có gì sai chứ? Em không sai. Là tôi sai. Tôi nghĩ sau này chúng ta đừng gặp lại nhau nữa. A Phùng. Ra. Anh ấy tức giận rồi, anh ấy vẫn quan tâm tớ. Anh ấy sợ tớ chết. Khương Phùng. Đầu óc cậu có vấn đề rồi phải không? Cậu yên tâm, tớ không sao. Tớ canh ngay trước khi anh ấy vào mới rạch. Chỉ chảy đúng 2 giọt máu thôi. Khương Phùng, cậu có biết mình đang nói cái gì không vậy? Tớ đương nhiên biết, anh ấy không yêu Kiều Thư Nhiên. Cho nên, anh ấy không hề bận tâm đứa bé trong bụng Kiều Thư Nhiên là của ai. Anh ấy yêu tớ. Cho nên anh ấy mới vì việc tớ không biết tự trân trọng bản thân mà tức giận. Nhưng cậu có trân trọng bản thân không? Lúc ở nước ngoài cậu bị bệnh, cậu không chịu đến bệnh viện. Cậu cứ liên tục hành hạ cơ thể mình. Bây giờ về nước rồi cậu vẫn cứ như vậy. Khương Phùng, có phải ngoại trừ Hoắc Hành Chi ra, cậu chẳng yêu ai cả đúng không? Ra. Tớ. Khương Phùng. Tớ thấy Hoắc Hành Chi có một câu nói rất đúng. Nếu ngay cả bản thân mà cậu còn không yêu, thì sẽ chẳng có ai yêu cậu đâu. Thưa anh Hoắc, triệu chứng của bệnh nhân hiện đang rất nghiêm trọng. Bắt buộc phải đến khám trực tiếp. Anh chỉ đưa cho tôi mấy hồ sơ bệnh án này thì vô dụng thôi. Được, tôi sẽ đưa cô ấy đến đây sớm nhất có thể. Nhưng mà, thứ cho tôi nói thẳng, tình trạng của anh còn nghiêm trọng hơn cả bệnh nhân đấy. 4 năm trước, anh đã đột ngột dừng việc điều trị chứng rối loạn căng thẳng sau sang chấn. Nếu tôi nhìn không nhầm, anh vẫn luôn uống thuốc Paroxetine để giảm lo âu đúng không?
Nhưng anh Hoắc này, lạm dụng thuốc mãi cũng không phải là cách. Chúng ta đang bàn về việc điều trị của Khương Phùng. Anh Hoắc, tôi có thể biết lý do anh từ chối điều trị được không? Đây là hình phạt mà tôi đáng phải nhận. Hành Chi, bác sĩ nói sao rồi? Bác sĩ, Hành Chi, Hành Chi, Hành Chi, cậu sao vậy? Hành Chi. Người ta thường bảo người xấu thì sống dai. Tôi đã nói rồi mà, cái tên này làm sao mà ngỏm dễ dàng thế được. Tôi bị sao thế này? Xuất huyết dạ dày cấp tính. Bác sĩ nói cậu lạm dụng thuốc, thức khuya, lại còn nốc rượu. Nhưng kỳ lạ thật đấy. Cậu xem 4 năm qua cậu bay đi bay lại giữa hai nước suốt mà chẳng ốm đau gì. Sao tự nhiên người nào đó vừa mới về nước? Chu Thiếu Bạch. Được rồi, cậu cứ hành hạ bản thân tiếp đi. Tôi đi tìm viện trưởng làm luôn cho hai người cái thẻ VIP cho tiền. Lạm dụng thuốc gì chứ? Chỉ là thuốc ngủ thôi. Anh ra nước ngoài là để thăm em sao? Có chút công việc bên đó thôi. Cũng phải, ngay từ lúc anh đẩy em ra nước ngoài, vốn dĩ là vì không muốn nhìn thấy mặt em nữa rồi. Hoắc Hành Chi, sinh nhật em, sao lại tặng hoa cho anh? Hôm nay là sinh nhật 18 tuổi của em. Em muốn tuyên bố với anh một chuyện. Chuyện gì? Em yêu anh. Em yêu anh. Em muốn làm vợ anh. Em muốn chúng ta ở bên nhau cả đời. Trợ lý Chu, ngay lập tức làm thủ tục đưa Khương Phùng ra nước ngoài đi. Hoắc Hành Chi, em không đi. Em yêu anh, em sẽ không bao giờ ra nước ngoài đâu. Hoắc Hành Chi, tại sao cô ấy lại nằm chung phòng bệnh với tôi? Để tiết kiệm phòng bệnh chứ sao? Hai người cứ thay phiên nhau nhập viện chẳng khác nào chạy thi tiếp sức. Vậy nên cứ dứt khoát tôi xếp hai người chung một phòng bệnh, để hai người tự hành hạ nhau. À không, để giám sát lẫn nhau mới đúng. Cơm tôi để đằng kia cho hai người rồi đấy. Tôi nói thật, hai người các cậu ấy à, ai cũng bị chấn thương ở nửa thân trên. Nhưng nếu hai người ghép lại thì lại thành người lành lặn bình thường đấy. Tôi chuồn trước đây. Tạm biệt. Đưa đây. Tay phải em đau quá. Sao ngày nào cũng phải ăn cháo vậy? Em muốn ăn lẩu cơ. Em nhìn tôi có giống nồi lẩu không? Hoắc Hành Chi, trông anh thế này hệt như ba em vậy. Giá như em thật sự là con gái của anh thì tốt biết mấy. Như vậy, trong cơ thể em sẽ chảy dòng máu của anh, và sẽ chẳng có ai có thể chia cắt được chúng ta. Khương Phùng, sau khi khỏi bệnh, đi khám tâm lý đi. Em không muốn. Trừ khi thế nào? Trừ khi anh hôn em một cái. Khương Phùng, đau. Bây giờ em hứa với anh, Hoắc Hành Chi, sau này em nhất định sẽ yêu thương bản thân mình thật tốt. Vậy anh cũng phải yêu em nhé. Có được không? Hành Chi. Khương Phùng. Kiều tiểu thư, tôi thích Hoắc Hành Chi. Tôi nhìn ra được. Rồi sao nữa? Cô định để tôi hủy bỏ hôn ước để tác thành cho hai người sao? Cô cũng nên gả cho người mà chính cô yêu thích. Cô nói cho anh ấy biết rồi sao? Là do tôi tự mình nhìn thấy, thứ 6 tuần trước, tại quán bar mê ngữ. Khương Phùng, giữa chúng ta là chuyện không thể nào. Có những ranh giới, một khi đã bước qua thì sẽ không thể quay đầu lại được nữa. Nó sẽ hủy hoại em đấy. Không thể quay đầu ư? Em từ lâu đã không thể quay đầu lại được nữa rồi. Tôi thấy cô ấy căn bản chưa từng muốn quay đầu. Khương Phùng, có những ranh giới, một khi đã bước qua thì sẽ không thể quay đầu lại được nữa. Nó sẽ hủy hoại em đấy.
Đừng sợ. Sau này anh sẽ bảo vệ em. Bảo vệ em sao? Đúng vậy. Bảo vệ em. Hoắc Hành. Một ly cà phê, một ly trà gừng nóng. Cho 2 ly trà gừng nóng đi. Cô mang thai rồi thì nên uống ít cà phê thôi. 2 ly trà gừng nóng nhé, cảm ơn, vâng ạ. Khương Phùng. Tôi nhận ra ngoại trừ những lúc liên quan đến Hoắc Hành Chi, cô vẫn luôn rất điềm tĩnh. Rốt cuộc cô muốn nói gì? Nhưng chỉ cần nhắc đến Hoắc Hành Chi, cô liền giống hệt như bây giờ, hệt như một con nhím nhạy cảm và đang nghi vậy. Khương Phùng, cô cứ thế này thì không chỉ chẳng thể bảo vệ được bản thân, mà còn làm tổn thương cả những người xung quanh nữa. Nhưng cậu đã từng yêu chưa? Hồi còn ở nước ngoài, lúc bị bệnh cậu cũng chẳng chịu đi bệnh viện, cậu cứ liên tục hành hạ thân xác mình. Giờ về nước rồi mà cô vẫn chứng nào tật nấy. Khương Phùng, có phải ngoài Hoắc Hành Chi ra, cậu chẳng hề yêu thương bất kỳ ai khác không? Khương Phùng, tớ thấy Hoắc Hành Chi có một câu nói cực kỳ đúng. Nếu ngay cả bản thân mình mà không yêu thương, thì sẽ chẳng có ai yêu cậu đâu. Trà gừng của cô đây. Cảm ơn. Chúng ta đánh cược một ván đi. Cược gì? Ngày rằm tháng sau là ngày cưới của tôi và Hoắc Hành Chi. Nếu trước ngày rằm đó cô có thể cho tôi thấy rằng cuộc đời cô ngoài anh ấy ra vẫn còn những điều ý nghĩa khác để làm, thì tôi sẽ hủy bỏ hôn ước. Tại sao? Nói thật lòng nhé, tôi rất ghét hạng người như các cô. Vì yêu mà bất chấp tất cả, chẳng mang đến điều gì. Mẹ tôi năm xưa cũng y hệt như vậy, để rồi cuối cùng bị ruồng bỏ, trầm cảm, rồi tự sát. Cuối cùng là trắng tay. Nhưng mạng sống của tôi là do Hoắc Hành Chi ban cho. Thì đã sao chứ? Anh ta cứu cô thì cô nhất định phải yêu anh ta, yêu đến mức đánh mất cả bản ngã sao? Nếu quả thực là như vậy, thì tháng sau mời cô đến tham dự lễ cưới của hai chúng tôi. Tôi cược với cô. Tôi nghĩ cô sẽ cần đến anh ấy đấy. Khương tiểu thư, cô không cần phải căng thẳng như vậy đâu. Tình trạng của cô đại khái tôi cũng đã nắm rõ rồi. Sao cô lại biết được? Bởi vì trước khi cô tới đây, Hoắc tiên sinh đã ghé qua rất nhiều lần để cùng tôi thảo luận chi tiết về phác đồ điều trị của cô. Khương tiểu thư, những trải nghiệm thời thơ ấu khiến cô bị thiếu hụt cảm giác an toàn trầm trọng. Vốn dĩ nhờ có sự đồng hành của Hoắc tiên sinh, sự bất an này đang dần dần thuyên giảm. Nhưng 4 năm trước hai người đột ngột xa cách, khiến bệnh tình của cô trở nên trầm trọng hơn. Có phải cô luôn cảm thấy rằng sự chăm sóc của Hoắc tiên sinh dành cho cô chỉ xuất phát từ lòng thương hại và trách nhiệm thôi không? Lý do gì không quan trọng. Cô đã bao giờ nghĩ tới việc thực ra anh ấy cũng yêu cô chưa? Anh ấy yêu tôi sao? Đây là kế hoãn binh mà hai người đã bàn bạc trước với nhau à? Nếu cô đã nghĩ như vậy thì bây giờ cô có thể rời đi ngay. Dù sao thì phí khám bệnh tôi cũng đã nhận rồi. Còn về phần cô, hai người rõ ràng là yêu nhau nhưng lại chẳng ai tin vào tình cảm của đối phương. Cứ thế nên thì chẳng ai giúp nổi hai người đâu. Yêu nhau sao? Cô không muốn thử xem sao à? Nếu cô trở nên khỏe mạnh bình thường, không cần thương hại, Hoắc Hành Chi liệu có phải chữa thế nào đây? Cảm ơn cô. Không cần cảm ơn đâu, nhưng tôi có chuyện này muốn hỏi. Chuyện gì? Anh, mục đích làm tất cả những chuyện này là gì? Đừng lôi cái cớ trách nhiệm ra nói với tôi. Người sáng mắt đều có thể nhìn ra tình cảm anh dành cho Khương Phùng, nhưng anh hết lần này đến lần khác đẩy em ấy ra. Bây giờ lại lôi ra một vụ cá cược, rốt cuộc là vì cái gì? Để cho tất cả chúng ta một cơ hội. Cơ hội sao? 2 tuần sau tôi sẽ nói cho Khương Phùng biết toàn bộ sự thật. Bất luận kết quả ra sao, tôi cũng chấp nhận. Tự tin lên một chút nào, vuốt tóc đi. Đúng rồi. Tốt. Đẹp lắm, đẹp lắm. A Phùng. Ra. Mọi người nghỉ ngơi một lát nhé, chị dặm lại lớp trang điểm đi. Cậu hết giận rồi à? Tớ làm gì có tư cách giận cậu. Trong mắt cậu ngoài Hoắc Hành Chi ra thì còn ai nữa? Tất nhiên là còn có cậu rồi. Ra à? Cậu là người bạn tốt nhất của tớ. Tớ vẫn còn nhớ, hồi đi học bị người ta bắt nạt. Cậu sợ hãi như thế, vậy mà vừa khóc, vừa xông vào đánh nhau cùng tớ. Những chuyện này tớ vẫn luôn nhớ rõ. Lúc đó tớ làm vậy đâu phải vì cậu. Tớ làm thế là vì búp bê phiên bản giới hạn của Hoắc Hành Chi đấy. Anh ấy nói chỉ cần tớ trở thành người bạn tốt nhất của cậu, anh ấy sẽ mua cho tớ. Rồi. Tất cả là vì búp bê. Vậy người bạn tốt nhất ơi, hôm nay tan làm xong, tớ sẽ đi cùng cậu đến buổi triển lãm pháo hoa mà cậu luôn muốn đến nhé. Thế còn nghe được.
Trùng hợp quá, tớ cũng có chuyện muốn nói với cậu. Chuyện gì cơ? Sự thật. Trước đây tớ nghe anh trai tớ nói, Hoắc Hành Chi từ chối cậu là vì anh ấy lớn hơn cậu 10 tuổi. Nhưng mà hôm đó, tớ vô tình nghe được cuộc đối thoại giữa anh ấy và Kiều Thư Nhiên ở bệnh viện. Tớ cứ có cảm giác, mọi chuyện không hề đơn giản như vậy. Cô Khương, tôi đi lấy thuốc cho cô. Cô đợi tôi ở đây một lát nhé. Rối loạn căng thẳng sau sang chấn PTSD. Ra. Khương Phùng. Thật trùng hợp. Còn có chuyện trùng hợp hơn nữa cơ. Trùng hợp thật đấy. Đúng vậy, rất trùng hợp. Nếu đã trùng hợp thế này, hay là chúng ta cùng nhau. Anh à, vốn dĩ bầu không khí đã đủ lạnh rồi. Giờ thì hình như đóng băng hoàn toàn luôn rồi. Tôi thấy màn biểu diễn pháo hoa này vẫn còn phải đợi một lát nữa mới bắt đầu. Hay là chúng ta trước tiên chơi một trò chơi nhỏ đi, trong lúc chờ đợi nhé. Được thôi. Vậy thì chơi, sự thật hay thử thách nhé, tớ trước cho. Cậu chọn sự thật hay thử thách? Thử thách. Kiều tiểu thư, vậy thì hãy chọn một người đàn ông đang ngồi ở đây và hôn trong vòng 1 phút đi. Anh. Tôi. Hoắc Hành Chi. Đây là vị hôn thê của anh mà. Cô ấy không tiện. Tôi uống thay cô ấy. Vị hôn phu đang ở ngay đây mà thà đi hôn người đàn ông khác chứ nhất quyết không chịu hôn vị hôn phu của mình. Kiều tiểu thư, hai người là kết hôn theo hợp đồng à? Cô ấy đâu có chọn sự thật. Được rồi, làm ván nữa nào. Sự thật. Để tôi. Cậu có vì người mình thích mà tuổi tác lại lớn, thân phận không tương xứng mà từ bỏ không? Hãy nói rõ lý do. Sẽ không. Bởi vì mình yêu anh ấy. Đó là chuyện của hai người chúng mình. Nếu có rào cản thì sẽ từng bước một giải quyết rào cản đó để trở thành người có đủ tư cách đứng bên cạnh anh ấy. Vậy còn anh ta thì sao? Cái gì cô cũng làm hết rồi. Thế còn anh ta? Em đây là đang tự mình dâng hiến, tự mình hy sinh, rồi tự mình cảm động à? Đúng vậy. Cô đã bước đi 99 bước, nhưng anh ấy lại chẳng dám bước lấy 1 bước thì có ích gì chứ? Anh à, mặc dù em chẳng hiểu gì hết, nhưng em thấy căng thẳng quá. Anh cũng thế. Tiếp tục đi. Tiếp tục, đúng rồi. Tôi chọn sự thật. Anh sẽ vì lý do gì mà không ở bên cạnh người mình yêu? Cái gì đây? Câu hỏi này khó trả lời lắm sao? Vì sợ hãi. Vì lo sợ và hèn nhát. Nên không dám yêu người ta. Cứu tôi với. Cứu tôi với. Hoắc Hành Chi. Cứu tôi với. Tại sao không cứu tôi? Tại sao không cứu tôi? Xin lỗi. Hoắc Hành Chi. Tôi hận anh. Xin lỗi. Màn biểu diễn pháo hoa bắt đầu rồi. Đi thôi Ra, chúng ta qua đó trước đi. Đi thôi. Em không đốt sao? Trước đây em thích chơi pháo bông mini nhất mà. Gió lớn thế này, liệu có châm được không? Hoắc Hành Chi, anh có biết tại sao em lại thích pháo bông mini không? Tại sao? Vì 10 năm trước có người từng nói, chỉ cần nhắm mắt ước trước pháo bông, thì thần linh sẽ nghe thấy tiếng lòng của chúng ta. Thế là em đã nhặt một cây pháo bông người ta vứt đi để cầu nguyện. Hy vọng thần linh có thể cứu rỗi em. Và rồi, em gặp được anh. Khương Phùng, trên đời này làm gì có thần linh. Chỉ có những kẻ tội lỗi mà thôi.
Cậu nghĩ không chỉ vì vấn đề tuổi tác sao? Đúng vậy, Hoắc Hành Chi mà tớ biết sẽ không bao giờ vì chuyện đó mà sinh ra sợ hãi đâu. Vậy thì rốt cuộc là vì cái gì chứ? Không lẽ Hoắc Hành Chi nhà cậu thực sự bất lực sao? Đàn ông mà sợ nhất chính là việc mình không làm ăn được gì đấy. Ra chỗ khác chơi đi. Bác gái, tối mai nhà họ Hoắc có tổ chức gia yến, tới lúc đó cô hãy qua đây. Nhớ kỹ đấy, đừng có ăn mặc quá bần hàn làm mất mặt người nhà họ Hoắc chúng tôi. Cháu biết rồi. Bà già này lại muốn giở trò gì nữa đây? Cậu vẫn dám gọi bà ấy như thế à? Coi chừng Hoắc Hành Chi lại phạt cậu chép đệ tử quy đấy. Cậu còn dám nói à? Năm đó chính vì bà ta không cho cậu bước chân vào cửa nhà họ Hoắc, nên tớ mới chửi nhau tay đôi với bà ta, hại tớ bị Hoắc Hành Chi đó phạt chép dòng dã suốt 2 tháng cuốn đệ tử quy. Tớ còn bị mẹ tớ đánh cho một trận nhử tử nữa. Nhưng mà kể từ dạo đó bà ta cũng phải để cậu bước chân vào nhà họ Hoắc rồi. Khương Phùng, cửa nhà họ Hoắc vĩnh viễn luôn rộng mở vì em. Trần Tổng, đây chính là Khương Phùng mà tôi từng nhắc với ngài. Cô Khương. Chào cô Khương nhé. Chào anh, Hoắc Hành Chi. Tôi chợt nhớ ra mình còn chút việc. Tôi xin phép đi trước. Trần Tổng. Hoắc Hành Chi không phải hạng người tạp nham nào cũng được phép tiếp xúc với người nhà họ Hoắc. Nó mang họ Khương, đâu phải loại chó mèo ngoài đường mà đòi làm người nhà họ Hoắc. Mẹ, nếu mẹ còn lặp lại câu này một lần nữa, con sẽ cắt đứt khoản đầu tư vào nhà họ Khương trong quý tới. Con. Cậu nói xem, Hoắc Hành Chi đến mẹ ruột còn chẳng ngán. Rốt cuộc là anh ấy sợ cái gì mà lại từ chối cậu chứ? Lẽ nào thật sự có liên quan đến tờ bệnh án mà hôm đó tớ nhìn thấy sao? Khương Phùng. Hôm nay cô rất đẹp. Cô cũng vậy. Tôi muốn nói chuyện với cô một lát. Được. Cô đi tìm Giang Bách rồi à? Kiều tiểu thư, tôi không thể vì một vụ cá cược mà bỏ cuộc đâu. Mục đích duy nhất tôi về nước lần này. Khương Phùng, cô thực sự yêu Hoắc Hành Chi sao? Chuyện này chưa đến lượt cô lên tiếng nghi ngờ. Kiều tiểu thư, lần trước cô nói vì tình yêu mà bất chấp tất cả. Cô nhầm rồi, tôi là không từ thủ đoạn cơ. Hai người đã nói những gì? Tôi hy vọng anh ta có thể nói với Kiều Đồng. Đứa con của cô là của anh ta. Yên tâm, anh ta không đồng ý đâu. Trước mắt xem ra anh ta đối với cô vẫn còn thật lòng. Khương Phùng, cô thật đáng sợ. Bởi vì đáng thương chẳng có tác dụng gì nên tôi đành phải đáng sợ thôi. Cô yên tâm, vụ cá cược đó vẫn tiếp tục. Tôi sẽ nghe lời Hoắc Hành Chi, ngoan ngoãn chữa bệnh và yêu thương bản thân thật tốt. Thì ra cô đã biết từ sớm là Hoắc Hành Chi bảo tôi nói cho cô biết sao? Tôi do một tay anh ấy nuôi lớn. Không ai hiểu anh ấy hơn tôi đâu. Trần Tổng, đây là nhà vệ sinh nữ. Khương tiểu thư, nhìn cô đúng là vừa mềm mại vừa trắng trẻo nhỉ. Chỉ là không biết, cơ thể này có giống hệt vậy không ta? Cô dám đánh tôi ư? Trần Tổng, ông nói xem, nếu bây giờ tôi làm ông bị thương, rồi khóc lóc chạy ra ngoài bù lu bù loa lên, rằng ông uống say nhất quyết giở trò đồi bại với tôi, rồi tự làm mình bị thương, ông nghĩ xem họ sẽ tin ông hay tin tôi? Cô mất trí rồi. Mất trí. Đa tạ đã khen. Tôi sai rồi, tôi đi ngay đây. Nói. Ai sai ông đến đây? Là Hoắc lão phu nhân. Bà ta nói gì? Bà ta nói cô là đồ sao chổi, nhất định phải hủy hoại cái thứ phá hoại gia cang như cô. Đồ phá hoại sao? Nguất rồi. Không sao chứ, tôi không sao, cảm ơn. Diệp Trân, Kiều Thư Nhiên. Cô. Bác gái, bác muốn cho cả thiên hạ đều biết Hoắc Hành Chi bị cắm sừng sao?
Hoắc Hành Chi, mau đưa em đến bệnh viện ngay. Hoắc Hành Chi, Kiều Thư Nhiên, chuyện này có liên quan đến em không? Em đã đi tìm Giang Bách, muốn lợi dụng anh ta để ép nhà họ Kiều từ hôn, anh ta không đồng ý. Còn đem chuyện này kể cho Kiều Thư Nhiên. Kiều Thư Nhiên đến tìm em. Sau đó cuộc nói chuyện của bọn em đã bị bác gái nghe thấy. Khương Phùng, em có biết em suýt chút nữa là gây ra án mạng rồi không? Đến xin lỗi Kiều Thư Nhiên ngay cho đến khi cô ta chịu tha thứ cho em mới thôi. Rồi sao nữa, rồi cút về quỷ ở từ đường cho tôi. Chân em bị làm sao vậy? Vừa rồi vô tình bị bong gân. Hoắc Hành Chi. Hoắc Hành Chi, anh. Có phải cô không? Tôi đã bảo sao cô sao tự nhiên tốt bụng nói muốn giúp tôi. Tôi biết ngay là cô muốn hại cô ấy mà. Chuyện này không liên quan đến em ấy, muốn đánh thì đánh tôi đi. Anh tưởng tôi không dám chắc, không. Anh đừng đánh anh ấy, tất cả là lỗi của tôi xin lỗi. Các người làm loạn đủ chưa hả? Thai phụ bị các người làm ồn tỉnh rất rồi kìa, ra ngoài mà cãi nhau. Thư Nhiên, không sao chứ, bụng có đau không? Em không sao. Bệnh nhân chỉ là bị thai máy, cô ấy mang thai được 4 tháng rồi, cái cơ bản này mà anh cũng không biết sao, ngại quá, thưa bác sĩ, xin lỗi bác sĩ, tất cả là lỗi của tôi. Giang Bách, mau xin lỗi người ta đi. Xin lỗi Khương Phùng mau. Nếu em xin lỗi Kiều Thư Nhiên thì anh ta có chịu để anh đấm 2 cái không? Em còn dám cãi à? Xin lỗi cô, làm cô suýt nữa bị kinh sợ. Tôi thật sự không có ý định hại cô và đứa bé, tôi biết. Tôi tin cô, một cô gái sẵn lòng trao trả gừng nóng cho tôi thì bản chất không thể nào xấu xa được. Giang Bách, mau xin lỗi đi. Tôi xin lỗi. Không hay rồi thiếu gia ơi, phu nhân định sang nhà họ Kiều để từ hôn đấy à? Anh tránh đường cho tôi, hôm nay tôi nhất định phải đến nhà họ Kiều hủy hôn, cuộc hôn nhân này không thể hủy được, người ta cắm sừng lên đầu con rồi đấy, con không thấy mất mặt sao, thích nuôi con của kẻ khác đến thế cơ à? Còn cả nó nữa, mẹ không thể ngờ được nó lại dám ôm ấp thứ tâm tư đó với con. Đúng là vô sỉ. Mẹ à, mẹ làm loạn đủ chưa, cuộc liên hôn mẹ nghĩ nói hủy là hủy được sao? Nhưng người đàn bà đó căn bản đâu có yêu con, vậy mẹ có yêu con không? Trong cái nhà này, ngoài Trương Phùng ra còn ai nhớ đến sinh nhật của con? Ba à, hôm nay là... Lát nữa bà tới nhé, mẹ ơi, hôm nay là ngày mẹ tổ chức buổi triển lãm tranh, có chuyện gì sao? Không có gì à? Vậy mẹ đi trước đây. Hôm nay là sinh nhật con. Mọi chuyện con sẽ tự giải quyết ổn thỏa. Mẹ về nhà chính trước đi. Được, được lắm. Để mẹ xem con giải quyết thế nào. Dù con có giải quyết xong chuyện của Kiều Thư Nhiên thì vẫn còn con danh này, ngay từ đầu nó tiếp cận con đã là có ý đồ đen tối rồi, hai đứa bây giờ mà ở bên nhau, chính là trái luân thường đạo lý. Đưa phu nhân về đi. Mời phu nhân. Đây là điều mà anh đang sợ sao? Khương Phùng, em có biết nếu ở bên cạnh anh tương lai em sẽ phải đối mặt với những gì không? Những lời mẹ anh nói hôm nay chưa phải là khó nghe nhất đâu. Em biết. Nhưng em không sợ. Nhưng anh sợ. Miệng đời đáng sợ. Đổi trắng thay đen. Anh thì chẳng bận tâm điều gì cả. Nhưng mà sao cơ? Nhưng anh sợ có một ngày em sẽ hận anh. Em hận anh ư? Nghỉ ngơi sớm đi. Khuya quá rồi. Khương Phùng, chúng ta không thể thế này được. Tại sao chứ? Em sẽ hận anh đấy. Em mất đi ba mẹ, trở thành trẻ mồ côi, rồi em bị bắt cóc. Tất cả những chuyện này đều do anh hại em sẽ không bao giờ hận anh đâu. Thật không? Đương nhiên là giả rồi.
Hôm nay có phải nên đến chỗ bác sĩ Lâm để tái khám rồi không? Đúng vậy. Hoắc Hành Chi. 2 hôm trước ở chỗ bác sĩ Lâm, em đã nhìn thấy bệnh án của anh. Không có. Thiếu gia, ngoài cửa có một vị tự xưng là tiên sinh họ Ôn, nằng nặc đòi tìm Diệp tiểu thư nào đó. Diệp tiểu thư là ai? Anh sao vậy? Anh không sao. Em có quen vị Ôn tiên sinh này không? Em đâu có quen ai họ Ôn chứ. Chắc là anh ta tìm nhầm người rồi. Không sao. Lát nữa anh đưa em đến chỗ bác sĩ Lâm. Vâng. Là anh ta. Em quen anh ta sao? Hôm qua ở bữa tiệc, em bị trẹo chân anh ta đã đỡ em một lát, vẫn chưa kịp hỏi tên anh ta. Vị đó là tiểu thiếu gia nhà họ Ôn, Ôn Tử Lẫm. Nghe nói những năm trước từng xảy ra chút chuyện, sức khỏe không được tốt nên rất hiếm khi lộ diện ở những nơi công cộng. Ôn Tử Lẫm, có muốn xuống chào hỏi một tiếng không? Không cần đâu, chắc là anh ta tìm nhầm người rồi. Lái xe đi. Rõ ràng cô ấy nói mình tên là Diệp Trân mà. Cậu sao rồi? Tớ không sao, chỉ là hơi chóng mặt một chút. Cậu cố gắng cầm cự nhé. Chỗ này cứ đến 6 giờ rưỡi sẽ có một ông lão đến nhặt ve chai. Ông ấy có chiếc điện thoại cũ có thể gọi cảnh sát. Cậu nhớ kỹ nhé, tớ tên là Diệp Trân, nhất định phải báo cảnh sát rồi quay lại cứu tớ đấy. Diệp Trân. Diệp Trân. Diệp Trân. Ngoài cửa có một vị tự xưng là tiên sinh họ Ôn, nằng nặc đòi tìm Diệp tiểu thư nào đó. Hoắc tổng, lão Diệp nhà chúng tôi không thể nào bán đứng công ty đâu. Ông ấy bị oan mà. Hoắc tổng, xin ngài, ông ấy bị oan mà. Kẹo đây. Hoắc tổng, vợ của Diệp Minh Quốc mắc bệnh ung thư, đang cần gấp chi phí điều trị. Tài khoản của ông ta gần đây có thêm một khoản thu nhập lớn, không rõ nguồn gốc. Báo cảnh sát ngay. Vâng. Hoắc tổng, tôi xin ngài hãy điều tra lại một lần nữa. Minh Quốc. Trợ lý Chu. Cậu đi điều tra thử xem, năm xưa Ôn Tử Lẫm đã xảy ra chuyện gì, càng chi tiết càng tốt. Vâng. Gần đây trạng thái của cô tốt hơn nhiều rồi, đó là một dấu hiệu tốt. Vâng, bởi vì tôi đã làm sai, tôi cứ nghĩ anh ấy sẽ đuổi tôi đi, kết quả là anh ấy chỉ phạt tôi quỳ ở từ đường. Còn bởi vì chân tôi bị thương, nên không phạt nữa. Cô có vẻ rất thích việc anh ấy quản lý mình nhỉ? Vì ngoài anh ấy ra sẽ chẳng có ai quản tôi cả. Thế này đi, những lần hội trần sau này, cô hãy bảo anh Hoắc đi cùng mình nhé. Tại sao ạ? Muốn tháo chuông phải tìm người buộc chuông. Người có thể chữa khỏi cho hai người không phải là tôi, mà là chính hai người. Hoắc tổng, tra ra rồi. Năm Ôn Tử Lẫm 11 tuổi, khi đi du lịch ở Hải Thành đã bị bọn buôn người bắt cóc. Lúc được tìm thấy thì suýt nữa đã mất mạng. Ông cụ nhà họ Ôn cũng đã phải mời rất nhiều danh y mới có thể cứu sống được cậu ta. Hải Thành, bọn buôn người. Cho nên, hôm đó cậu ta đi tìm cô Khương, là vì trước kia bọn họ đã. Chuyện này đừng nói cho Khương Phùng biết, đừng nói cho em biết chuyện gì. Đừng nói cho em biết chuyện gì. Hoắc tổng nói sắp tới sinh nhật cô rồi, đã chuẩn bị bất ngờ cho cô, nên bảo tôi đừng nói với cô. Em không thích tổ chức sinh nhật, càng không thích sự bất ngờ. Hoắc Hành Chi, em không ra nước ngoài đâu. Em yêu anh, em yêu anh, em yêu anh, em sẽ không bao giờ đi nước ngoài đâu. Sao em lại đến đây? Bác sĩ Lâm nói, hy vọng những buổi hội trần sau này của em sẽ có anh đi cùng. Cô ấy có nói với em lý do gì không? Không có. Chỉ nói gì mà, muốn tháo chuông phải tìm người buộc chuông. Cứ thần thần bí bí thế nào ấy. Được, anh biết rồi. Vậy em đi đây. Anh đưa em đi. Không cần đâu, em có hẹn với Gia Gia rồi. Đừng uống nhiều rượu quá đấy. Nếu như em lỡ uống say, anh có thể đến đón em được không? Em biết rồi, anh sắp kết hôn rồi. Gửi địa chỉ cho anh. Đừng uống quá nhiều. Đỉnh thật đấy Khương Phùng. Nghe nói studio của cậu vừa nhận hợp tác chụp ảnh cho ảnh Học Ôn Điểm à? Vẫn đang thương lượng thôi. Nhưng mà, nếu thương vụ này thành công, thì sẽ là bước ngoặt lớn sau này cho studio. Tớ tin chắc cậu nhất định làm được. Tớ không chỉ nói suông đâu nhé. Nghe nói, Ôn Điểm đó cực kỳ cuồng em trai. Anh trai tớ lại quen biết cậu em tí tử của anh ấy. Tối nay tớ sẽ giới thiệu hai người làm quen với nhau. Là cô sao? Hai người quen nhau à? Diệp Trân. Diệp Trân gì chứ? Anh nhận nhầm người rồi phải không?
Không thể nào, ở ngay xương quai xanh của cô có một vết bớt rất đặc biệt, nên tôi nhớ rất rõ. Cô quên tôi rồi sao? Cô còn từng cho tôi một cái màn thầu. Cô nói cô tên là Diệp Trân, bảo tôi nhất định phải quay lại cứu cô. Thiếu gia, ngoài cửa có một vị tiên sinh họ Ôn, cứ khăng khăng đòi tìm cô Diệp nào đó. Thật ngại quá. Bây giờ tôi tên là Khương Phùng. Tôi xin lỗi, sau khi tôi được cứu về đã trải qua một trận ốm nặng, đến lúc tôi tìm được người tới cứu cô, thì chỗ đó đã không còn ai nữa rồi, mọi chuyện cũng qua rồi. Tớ thấy anh chàng họ Ôn này hình như thích cậu rồi đấy. Tớ thấy cả tối nay anh ta cứ nhìn cậu suốt thôi. Đừng nói linh tinh. Ra, cậu nói xem, liệu Hoắc Hành Chi có biết về thân thế trước đây của tớ không? Không thể nào đâu, nếu anh ấy mà biết thì sao không đưa cậu về với người thân chứ? Trừ phi họ đều không còn nữa. Phùng, chuyện gì đã qua thì cứ để nó ngủ yên đi. Diệp Trân, anh cứ gọi tôi là Khương Phùng đi. Chúng ta có thể kết bạn để giữ liên lạc không? Được. Đây là anh trai tôi, Hoắc Hành Chi, Ôn Tử Lẫm. Chào anh. Được rồi. Vậy hẹn gặp lại lần sau nhé. Hoắc Hành Chi đang rất căng thẳng. Mỗi lần nhìn thấy Ôn Tử Lẫm, anh ấy đều tỏ ra rất căng thẳng. Tối nay hai người đi uống rượu cùng nhau à? Vâng. Studio sắp tới có dự án hợp tác với Ôn Điềm. Anh ta là em trai của Ôn Điềm, nên anh Thiếu Bạch đã đưa anh ta đến để tạo mối quan hệ thân thiết hơn. Cậu ta có nói gì với em không? Có phải anh muốn hỏi liệu anh ta có nhận ra em của trước đây không? Hoắc Hành Chi, dạo này anh bị làm sao vậy? Không có gì. Chỉ là thấy hơi khó chịu trong người. Khương Phùng, em về đến nhà chưa? Vẫn chưa ạ. Đi đường cẩn thận nhé. Đang xem gì thế? Sao mà vui thế? Chị, em tìm được cô ấy rồi. Ai cơ? Diệp Trân. Cô bé năm xưa đã cứu mạng em đó hả? Vâng. Năm đó cô ta suýt nữa thì hại chết em đấy. Em vẫn còn nhớ cô ta sao? Năm đó cô ta suýt nữa thì hại chết em vẫn còn nhớ cô ta sao? Lần này đụng nhầm ổ kiến lửa rồi. Thằng nhóc này lại là người của nhà họ Ôn. Đại ca, thế chẳng phải càng tốt sao? Chúng ta đem nó đến nhà họ Ôn đổi lấy một vố lớn đi. Có mạng lấy nhưng có mạng để tiêu không hả? Khờ khạo. Vậy, bây giờ tính sao đây? Xử lý nó đi. Tìm chỗ nào vắng người rồi giải quyết. Chuyện này, tiếc quá đi mất, con trai có thể bán được nhiều tiền hơn mà. Anh Sáu, để em làm cho, nhóc mà cũng dám sao? Em muốn thử gan xem thế nào. Đã mấy ngày rồi em không trộm được gì, không có cơm ăn rồi. Được. Xử lý nó đi, sẽ thưởng cho nhóc một cái bánh bao lớn. Nhắm mắt lại giả chết đi. Anh Sáu, em đói. Đây. Đúng là ma đói đầu thai. Nghe anh ba bảo bọn họ đi đánh bài rồi. Anh Sáu, sao anh không đi? Đánh bài à? Nhưng mà chuyện này, lát nữa em cùng anh thập nhị, thập tam, đem ném nó xuống con sông nhỏ bên cạnh nhé. Biết điều đấy. Thắng được tiền, về anh sẽ mua đồ ăn cho nhóc. Vâng. Cậu sao vậy? Không sao, chỉ là hơi chóng mặt một chút. Cậu phải cố chịu đựng nhé. Chỗ này cứ đến 6 rưỡi sẽ có một ông lão đến nhặt ve chai. Ông ấy có một chiếc điện thoại bấm phím có thể gọi cảnh sát. Cậu nhớ kỹ, tớ tên là Diệp Trân. Nhất định phải báo cảnh sát rồi quay lại cứu tớ đấy. Diệp Trân. Diệp Trân. Không phải vậy đâu chị, nếu không có cô ấy, em thật sự đã chết rồi. Em thích cô ấy à?
Em thích cô ấy à? Thích chứ. Anh ta chắc chắn là thích cậu rồi. Cậu bớt phân tích lung tung đi. Cậu thật sự không cần đi làm sao, suốt ngày cứ rú rú ở studio của tớ thế này. Tớ phát hiện cậu thay đổi rồi đấy. Thay đổi ở đâu cơ? Lúc cậu mới về nước, trông rất nhạy cảm và yếu đuối. Cười lên mà khiến người ta thấy xót xa. Còn bây giờ, nhìn cậu điềm tĩnh hơn nhiều rồi. Lúc cười cũng là vui vẻ từ tận đáy lòng. Chắc là do dạo này kết quả điều trị khá tốt. Hơn nữa dạo này tớ đang uống thuốc. Thuốc gì vậy? Thuốc này này, trước đây hình như anh Hành Chi cũng từng uống. Cậu nói sao cơ? Lâu lắm rồi. Tớ nhớ lúc đó cậu đang ở nước ngoài. Tớ nhớ hình như là tại một buổi tiệc, có một cô gái trông cực kỳ giống cậu. Sau đó cô ấy vô tình làm đổ rượu lên người anh Hành Chi. Anh trai tớ liền bảo tớ qua xem thử. Tớ liền thấy anh Hành Chi đang uống thuốc. Hình như chính là cái lọ này. Nhưng cũng có thể là do tớ nhớ nhầm. Chuyện đã lâu như vậy rồi. Với lại lúc đó tớ cũng không để tâm lắm. Sếp ơi, cô Ôn Điền đến rồi. Chào cô Ôn. Tôi là chủ của studio Thời Quang, Khương Phùng. Ra vẻ ngôi sao lớn quá nhỉ. Hôm nay tôi, với tư cách là chị gái của Ôn Tử Lẫm, đến đây để tìm cô. Diệp Trân. 5 triệu. Tránh xa Khương Phùng ra một chút. Tránh xa Tiểu Lẫm ra một chút. Cô Ôn, là cô đã hiểu lầm chuyện gì rồi. Tôi và anh Ôn chỉ mới gặp nhau một lần, hoàn toàn không có liên quan gì đến nhau. Chỉ gặp một lần sao? Hồi bé cô suýt nữa đã lấy mạng nó. Cô quên rồi à? Ôn Điềm, cô đừng có quá đáng. Cô tưởng có người thèm khát cậu em trai cưng của cô chắc. Chỉ có cô ngày ngày nâng trên tay sợ vỡ, ngậm trong miệng sợ tan thôi. Không phải đến giờ anh ta vẫn chưa cai sữa đấy chứ. Thật là... Cậu không sao chứ? Năm xưa, cô nhỏ như vậy đã biết lợi dụng Tiểu Lẫm. Nó đơn thuần lương thiện. Vì không cứu được cô, nên đã tự trách mình rất lâu. Thế nên nó mới nhầm lẫn sự áy náy thành tình cảm. Còn cô, tâm tư thâm sâu, tham vọng bừng bừng. Hai người hoàn toàn không hợp nhau. Không phải chứ, cô ta có bệnh à? Cô ta không đi cản em trai mình lại đến cản cậu làm gì chứ? Được rồi, tất nhiên là phải chọn quả hồng mềm mà bóp rồi. Cô ta đến cản tớ là bởi vì cô ta căn bản không cản nổi Ôn Tử Lẫm. Tôi không thiếu tiền. Tôi biết. Nhưng tấm danh thiếp này chính là đại diện cho dự án ở phía tây thành phố của Ôn thị. Cậu không thiếu, nhưng ba cậu thì thiếu. Có phải anh vẫn can thiệp vào các mối quan hệ bạn bè của Diệp Trân không? Cô ấy tên là Khương Phùng. Anh rất giống chị gái tôi. Chị ấy cứ luôn cảm thấy năm xưa việc tôi đi lạc là do lỗi của chị ấy. Cho nên sau khi tôi được tìm về, chị ấy đặc biệt chú ý đến tôi. Nhỏ thì từ chuyện ăn uống, lớn thì đến việc kết bạn. Tất cả đều do chị ấy sắp xếp. Tôi đến đây không phải để nghe anh kể chuyện. Chẳng phải anh luôn như vậy sao? Lúc nào cũng tự cho mình là đúng, đem những thứ bản thân cho là tốt ép buộc người khác phải nhận. Anh đã từng hỏi ý kiến của cô ấy chưa? Cô ấy có thực sự cần không? Anh đã bao giờ tôn trọng cô ấy chưa? Lại uống nữa à? Hoắc Hành Chi, cậu mới xuất viện được mấy ngày hả? Thiếu Bạch, có phải tôi đối với Khương Phùng quản em ấy quá chặt rồi không? Tôi biết ngay là lại vì cô ấy mà. Đúng thế. Cậu đấy à? Là quá để hâm đến cô ấy rồi. Tôi vẫn còn nhớ hồi chúng ta mới đưa con bé đến trường học. Cậu sợ con bé bị người ta bắt nạt liền cố tình lừa ra đến làm bạn với nó. Thế mà vẫn chưa đủ đâu nhé. Cậu hận không thể mỗi ngày chạy đến trường thăm con bé 800 lần. Tôi như vậy, có phải là thiếu tôn trọng em ấy không? Khương Phùng cuối cùng cũng biết phản kháng rồi à? Tôi còn tưởng con bé đang tận hưởng chứ. Ây da, được rồi, cậu rốt cuộc là bị sao vậy? Nào, nói cho người anh em này nghe xem. Cút. Cái tên này, tôi. Từ từ thôi. Hoắc Hành Chi. A Phùng, sao anh lại uống nhiều thế này? Anh không vui.
Vào trong trước đã, đi. Ngồi xuống. Say rồi mà vẫn ngoan ngoãn nghe lời thế này. Đã bảo cậu uống ít thôi mà, không được. Từ từ thôi. Phùng Phùng, em vẫn chưa ngủ à? Sao anh ấy lại uống nhiều thế à? Còn không phải tại đám lão già kia sao? Thấy cậu ấy trẻ tuổi nên bắt nạt đấy. Lát nữa em chăm sóc cậu ấy chút nhé, nhớ để cậu ấy nằm nghiêng khi ngủ. Nếu không anh sợ cậu ấy nôn lại bị sặc đấy. Một mình em à? Vậy em đi lấy cái chăn tới đây. Không sao rồi nhé. Nới lỏng cà vạt ra nào. Nằm nghiêng ngủ đi. Bên kia. Phùng Phùng, đến đây đi, đắp chăn lên cho cậu ấy. Xong. Bao nhiêu năm trôi qua rồi, cậu ta uống say vẫn cứ cái nết này. Nếu không có chuyện gì thì anh về trước đây, em nhớ trông chừng cậu ấy đấy. Vâng. Tạm biệt. Sao anh lại không vui? Bởi vì... A Phùng. A Phùng làm sao cơ? Anh quản em quá chặt rồi, anh không tôn trọng A Phùng. Em ấy không vui. Ai nói với anh mấy lời này? Ôn Tử Lẫm. Nào, đọc theo em nhé. Cậu ta đang nói linh tinh. Cậu ta đang nói linh tinh. Khương Phùng thích được Hoắc Hành Chi quản thúc. Khương Phùng thích được Hoắc Hành Chi quản thúc. Vậy anh có thích Khương Phùng không? Thích. Vậy tại sao anh không cưới cô ấy, để mãi mãi ở bên cạnh cô ấy? Không được. Cô ấy sẽ hận tôi. Hận tôi. Hoắc Hành Chi, anh sao vậy? Thuốc. Thuốc gì cơ? Thuốc. Anh phải uống thuốc. Sao anh cũng uống loại thuốc này? Đưa thuốc cho anh. Uống thuốc vào sẽ không thấy họ nữa. Anh không thấy ai cơ. Anh uống rượu rồi, không được uống thuốc này đâu. Để em đi rót cho anh chút nước nóng. Khương Phùng, đừng đi. Chào buổi sáng, anh Hoắc. Sao thế? Ăn xong chùi mép rồi, nên định giả khờ sao? Anh ăn xong chùi mép á? Đúng vậy. Tối ngày hôm qua, anh xông vào nhà em, rồi ôm chặt lấy em. Sau đó... Đừng nói nữa. Lừa anh đấy, tối qua chúng ta chưa xảy ra chuyện gì cả. Tuy nhiên, anh phải giải thích với em một chuyện. Loại thuốc này là sao? Anh đừng giật. Bây giờ anh còn muốn uống thuốc không? Tại sao anh lại phải uống thuốc này? Anh phải nói thế nào đây? Bởi vì tận mắt nhìn thấy ba em chết ngay trước mặt anh. Bởi vì biết chính nhà họ Hoắc đã khiến em trở thành trẻ mồ côi. Bởi vì mọi bất hạnh của em đều liên quan đến anh. Thực ra, lần đầu tiên chúng ta gặp nhau không phải là 10 năm trước. Lần đầu tiên chúng ta gặp mặt là 15 năm trước. Vào cái ngày ba em nhảy lầu tự sát. Nhảy lầu tự sát. Ba em tên là Diệp Minh Quốc, là giám đốc bộ phận dự án của tập đoàn Hoắc Thị. Ông ấy bị điều tra ra tội biển thủ công quỹ để chữa bệnh cho mẹ em. Sau đó đã nhảy lầu tự sát tại Hoắc Thị. Ngày hôm đó, anh có mặt ở hiện trường. Anh đừng chạm vào tôi. Xin lỗi em. Xin lỗi em. Xin lỗi cái gì chứ? Sau này, sau khi anh vào tập đoàn Hoắc Thị đã điều tra ra, người biển thủ công quỹ không phải là ông ấy. Ông ấy đã bị oan. Người vu oan cho ông ấy là ba của anh.
Ra ngoài. Ra ngoài ngay. Đúng rồi, tay đặt sang phía bên kia một chút. Khương Phùng, chúng ta nghỉ ngơi một lát nhé. Được. Hoắc Hành Chi, sinh nhật em sao lại tặng hoa cho anh? Hôm nay là sinh nhật 18 tuổi của em. Em muốn tuyên bố với anh một chuyện. Có chuyện gì vậy? Anh yêu em. Ôn tiên sinh, thứ tôi ghét nhất chính là hoa hồng đấy. Anh xin lỗi, anh không biết. Lần sau sẽ tặng cô thứ khác. Không cần đâu, tôi không thích anh, đừng lãng phí thời gian vào tôi nữa. Là vì Hoắc Hành Chi sao? Lần trước anh ta có tìm anh bảo anh tránh xa em một chút. Có phải vì anh ấy không thích anh nên em mới từ chối anh không? Thứ nhất, về chuyện anh nói, chuyện tôi cứu mạng anh gì đó, tôi đã quên từ lâu rồi. Thứ hai, anh ấy từng tìm anh, chị gái anh cũng từng tìm tôi, chúng ta xem như hòa. Thứ ba, tôi từ chối anh, là vì tôi vốn không thích anh. Chẳng liên quan đến bất kỳ ai cả, anh hiểu rõ chưa? Chị anh từng tìm em sao? Chị ấy bảo giá của tôi là 5 triệu, vậy em ta ra giá cho anh bao nhiêu? Anh ấy không nói cụ thể là bao nhiêu tiền, chỉ bảo tôi tránh xa em ra, đổi lại sẽ đầu tư vào dự án của Ôn thị. Vậy xem ra giá của anh vẫn nhỉnh hơn tôi một chút rồi. Anh về đi, chúng ta không hợp nhau đâu. Nào, chúng ta tiếp tục. Hoắc tiên sinh, tôi cứ tưởng nếu không có Khương tiểu thư, cậu sẽ không chủ động đến tìm tôi chứ. Tôi đã kể hết mọi chuyện cho em ấy rồi. Tôi còn tưởng cậu định giấu cô ấy cả đời. Tôi cũng từng nghĩ vậy. Tôi từng nghĩ sẽ lừa dối em ấy cả đời, nhưng tôi không thể tự lừa dối chính mình. Nhìn thấy em ấy cười với người đàn ông khác tôi lại ghen tuông. Thấy em ấy rơi lệ, lòng tôi đau thắt lại. Tôi muốn đẩy em ấy ra xa, nhưng lại sợ mất đi em ấy. Cậu yêu cô ấy sao? Yêu. Đã yêu người ta tại sao cậu lại muốn đẩy cô ấy ra xa? Mỗi đêm, tôi đều mơ thấy ba mẹ của em ấy. Họ chất vấn tôi. Tại sao không cứu họ? Tại sao lại hại con gái họ, trở thành trẻ mồ côi? Và tại sao lại để con gái họ yêu con trai của kẻ thù? Hoắc tiên sinh, thuốc của cậu không phải là thứ này, mà là Khương Phùng. Sao anh vẫn còn ở đây? Anh muốn đợi em tan làm rồi mới đi. Khương Phùng, anh thích em. Anh không muốn từ bỏ. Hoắc Hành Chi, em thích anh, em tuyệt đối sẽ không bỏ cuộc đâu. Anh thích tôi đến vậy sao? Vậy anh có bằng lòng để tôi lợi dụng không? Anh bằng lòng. Khương Phùng, cảm ơn em đã cho anh cơ hội này. Anh nhất định sẽ phục được chị gái mình. Hợp tác với studio của hai người, đây chẳng phải là cơ hội sao? Với lại, anh chỉ cần bảo chị của anh đến studio của tôi một lần nữa là được rồi. Tôi tin rằng chị ấy nhất định sẽ hợp tác với studio của chúng tôi. Vậy anh lái xe cẩn thận nhé. Được, vậy anh đi trước đây. Tạm biệt. Ra đi. Mấy năm nay em ở nước ngoài, anh cũng đến nhìn em nói cười vui vẻ với người đàn ông khác như vậy sao? Hoắc Hành Chi, hủy bỏ hôn ước đi. Kết hôn với em. Chẳng phải anh muốn chuộc tội sao? Vậy thì dùng cả đời này để chuộc đi. Những thứ này đều phải sắp xếp lại cho rõ ràng. Còn nữa, tôi vẫn xem thường cô rồi. An hả, một ly cà phê. Vâng, được ạ. Cô tưởng rằng, lợi dụng Tử Lẫm thì tôi sẽ đồng ý hợp tác với studio của mấy người sao? Đương nhiên là không thể nào. Cái này là tôi đã tổng hợp lại những tác phẩm trên tạp chí trong 2 năm gần đây của cô Ôn, cùng với các đánh giá liên quan. Theo như tôi tìm hiểu, mặc dù những tác phẩm phim ảnh của cô rất nổi tiếng, nhưng tài nguyên thời trang lại không được lý tưởng cho lắm. Tìm hiểu nguyên nhân là do công chúng không công nhận khả năng biểu đạt thời trang của cô. Sao nào? Cô cảm thấy cô có thể khai thác được khả năng biểu đạt thời trang của tôi ư? Đây là chủ đề chụp ảnh cho lần hợp tác đầu tiên của chúng ta, mà tôi đã chuẩn bị với phong cách u ám tập trung vào diễn xuất. Cô có thể xem qua trước. Nói cho cùng cô vẫn đang lợi dụng Tử Lẫm. Lẽ nào cô Ôn hy vọng tôi thật lòng thích anh ấy sao? Cô đang phụ lòng chân thành của nó đấy.
Cô ôn à, đối với chuyện 10 năm trước làm tổn thương em trai cô, tôi thật sự không nhớ rõ lắm. Nhưng tôi không hề cảm thấy mình có lỗi. Tôi đúng là muốn lợi dụng anh ấy để được cứu nhưng đồng thời cũng đã cứu anh ấy. Không phải sao, tôi cũng chưa bao giờ cảm thấy tâm tư thâm trầm và tham vọng bừng bừng là những từ ngữ mang ý nghĩa tiêu cực. Nếu một đứa trẻ mồ côi mà ngây thơ, thì người đó sẽ không sống được đến tuổi trưởng thành đâu. Chuyện hợp tác tôi sẽ suy nghĩ. Tuy nhiên, cô có nói một câu mà tôi rất đồng ý. Đó chính là cô và tôi không hợp nhau. Hợp đồng, tôi sẽ bảo người đại diện của tôi gửi cho trợ lý của cô, hợp tác vui vẻ. Khương Phùng, tôi không thể hủy bỏ hôn ước với Hoắc Hành Chi được. Tôi không thể hủy hôn ước với Hoắc Hành Chi. Cô giỏi thật đấy, trong một thời gian ngắn như vậy mà đã sốc lại được tinh thần, còn có thể khiến Hoắc Hành Chi chủ động đòi hủy hôn. Tuy vụ cá cược đó là giả, nhưng mà cứ coi như là cô thắng đi. Đúng vậy. Nhưng bây giờ tôi thực sự không thể hủy hôn được. Chuyện tôi mang thai đã bị ba tôi phát hiện rồi. Hiện giờ ông ấy đang nghĩ đứa bé là của Hoắc Hành Chi. Cô lo sợ Hoắc Hành Chi chủ động hủy hôn thì ba cô sẽ phát hiện đứa bé là của Giang Bách, rồi sẽ ra tay làm hại anh ta sao? Đúng vậy, cô có thể giúp tôi chuyện này được không? Xin lỗi, tôi không thể. Nếu cô cứ khăng khăng muốn vậy, tôi sẽ đem chuyện nhà họ Hoắc năm xưa vu oan nhân viên tham ô, khiến người đó phải nhảy lầu tự sát, sự thật về cảnh nhà tan cửa nát đó nói hết cho phóng viên, còn cả chuyện người thừa kế nhà họ Hoắc lại yêu con gái của nạn nhân, bất chấp lương thường đạo lý, đủ rồi. Tôi xin lỗi. Tôi thấy Hoắc Hành Chi có thái độ rất kỳ lạ với cô, nên tôi mới cho người đi điều tra cô. Tôi cũng không muốn thế này đâu, nhưng mà tôi thực sự không thể đem Giang Bách ra đánh cược được. Tôi biết rồi. Cô về đi. Đẹp thật đấy. Chỉ tiếc là em không muốn nữa rồi. Hoắc Hành Chi, em đổi ý rồi. Em không cần anh nữa. A Phùng, cuối tuần này là đám cưới của anh Hành Chi rồi. Cậu không sao chứ? Tớ thì có thể bị sao được chứ? Dạo này hiệu quả điều trị khá tốt, không còn giống kẻ điên như trước nữa rồi. Gia Gia này, cậu có thể yêu con trai của kẻ thù không? Vậy phải xem là thù hận gì đã. Thù hại ba. Vậy thì đương nhiên là không được rồi. Nếu như vậy mà còn yêu giống yêu chết, thì không phải kẻ lụy tình mù quáng thì là gì? Đúng vậy, kẻ lụy tình mù quáng. A Phùng sẽ không thế đâu. Cậu đang nghĩ đi đâu đấy? Tớ đang nói đến bộ phim tớ mới xem dạo gần đây thôi. Phim truyền hình bây giờ toàn mô típ thế này cả. Hở tí là anh ta yêu cô ta các kiểu. Đây là bùa bình an em thỉnh ở chùa Linh Ẩn, nghe nói linh nghiệm lắm đó. Hy vọng Hoắc Hành Chi có thể mãi mãi bình an và hạnh phúc. Khương Phùng, cảm ơn em. Vậy em có thể xin một món quà cảm ơn không? Đương nhiên rồi. Em hy vọng chúng ta có thể ở bên nhau cả đời. Luôn luôn vui vẻ và hạnh phúc. Được. Hoắc Hành Chi, anh định lén lút vụng trộm với em sao? Đừng bỏ rơi anh mà, A Phùng. Đừng bỏ rơi anh. Hóa ra anh cũng sợ bị bỏ rơi. Xin lỗi. Thật sự xin lỗi. Nói anh yêu em đi. Anh yêu em. Em hận anh. Đừng nhìn.
Đừng hút thuốc nữa, không tốt cho sức khỏe đâu. Anh đi đi. Đi. Anh sẽ không nghĩ đến việc phải chịu trách nhiệm với em đấy chứ. Bớt ảo tưởng đi, Hoắc Hành Chi. Em chẳng qua chỉ là muốn nếm thử anh trước khi anh kết hôn thôi. Giờ nghĩ lại, cũng chỉ đến thế mà thôi. Khương Phùng, anh đổi loại hoa khác rồi. Em xem có thích không? Em sao vậy? Không sao, hoa gì tôi cũng không thích. Anh mau đi đi. Khương Phùng, không sao, anh nhất định sẽ khiến em thích anh. Anh sẽ không bỏ cuộc đâu. Anh là cún sao? Đúng vậy. Cô không biết cún hay giữ đồ ăn à? Đừng hủy bỏ hôn ước với Kiều Thư Nhiên. Tại sao? Không tại sao cả. Nếu chúng ta đã không thể ở bên nhau nữa, thì đừng làm tổn thương thêm bất kỳ ai. Được. Hôm nay tôi là trợ lý của chị tôi, chỉ đến đây làm việc thôi. Cô Ôn. Vậy tôi sẽ bảo An Khả đưa cô đi làm quen, với nội dung chụp ảnh và cả khâu trang điểm, làm tóc nữa nhé. Được. Mời. Cứ tự nhiên. Dáng vẻ nghiêm túc đáng yêu của cô ấy. Hoắc Hành Chi, Hoắc Hành Chi, Hoắc Hành Chi, Chu tổng, tránh ra, Hoắc Hành Chi. Tôi nói cho cậu nghe, có tin sốt dẻo đây. Chu tổng. Hoắc tổng, ngài ấy, không sao, cậu ra ngoài trước đi. Vâng. Cô bé Khương Phùng bảo bối của cậu Á, sắp chạy theo người khác rồi kìa. Cút. Cậu đừng có mà cay cú chứ. Thật là, lúc trước không biết là ai ngày nào cũng ra giả cái miệng bảo phải tìm cho Khương Phùng một chàng trai trẻ trung, đẹp trai, hoàn hảo chứ. Thế thì tôi thấy cái cậu Ôn tử lẫm này cũng rất được đấy chứ. Chu Thiếu Bạch. Chú Chu vừa hỏi tôi là cậu với cô tiểu thư nhà họ Diệp kia. Ây, dừng. Tôi sai rồi, xin lỗi cậu. Việc tôi giao cho ông sao rồi? Ây da, ông đừng nhắc nữa. Ông suốt ngày cứ coi tôi như trợ lý của ông vậy. Tôi nói cho ông biết nhé, sau này nếu ông mà kết hôn ấy, tôi đây phải được ngồi mâm đầu đấy. Được, ông ngồi lên đầu tôi cũng được. Quá thượng nghĩa. Theo phong tục mà nói, trước khi kết hôn chúng ta không nên gặp mặt nhau. Anh quyết định rồi sao? Cách làm này đối với cả hai bên chúng ta mà nói, đều không có bất cứ tổn thất nào. Nhà họ Hoắc, nhà họ Diệp, nhà họ Chu, ba nhà liên thủ lại cắt đứt toàn bộ tài nguyên của nhà họ Kiều. Các cổ đông của Kiều Thị sẽ nhân cơ hội này bán tháo cổ phần. Ba của cô sẽ bắt cô đến để lấy lòng tôi. Những điều này đã đủ để cô trở thành tân chủ tịch Kiều rồi. Nếu tôi đoán không lầm, chắc hẳn anh đã dùng hai dự án ở phía nam thành phố và An Thành mới đổi lấy được sự hợp tác của nhà họ Chu và nhà họ Diệp nhỉ. Còn cả số tiền này nữa, với dòng tiền mặt hiện tại của nhà họ Hoắc mà rút ra một khoản tiền lớn như này để giúp tôi thu mua cổ phần của Kiều Thị, một khi xảy ra sự cố gì, Hoắc Thị coi như tiêu tùng. Chỉ vì tình yêu, có đáng không? Cô ấy hoàn toàn xứng đáng. Thực ra chúng ta đều giống nhau cả, đều đang dùng thứ tình yêu tự cho là đúng để làm tổn thương đối phương. Nhưng suy cho cùng,
Là do chúng ta không đủ dũng cảm. Gửi cô, cảm ơn. Tình trạng dạo này của cô rất không ổn định. Vẫn liên tục bị mất ngủ sao? Tôi vẫn đang uống thuốc để kiểm soát. Câu nói này tôi cũng từng nói với Hoắc tiên sinh rồi. Tôi thấy nó cũng hoàn toàn đúng với cô. Liều thuốc của hai người chính là đối phương. Không biết tôi có tiện hỏi một chút, anh ấy mắc bệnh bao lâu rồi? Lần hội chẩn đầu tiên của Hoắc tiên sinh là vào 15 năm trước. Lúc đó tôi vẫn còn là bác sĩ thực tập nên cũng không nắm rõ tình hình lắm. Nhưng tình trạng của anh ấy rất đặc biệt nên tôi có ấn tượng rất sâu sắc. Đặc biệt sao? Việc điều trị của anh ấy vốn luôn không có kết quả. Nhưng 5 năm sau lại đột nhiên chuyển biến tốt. Thậm chí có khoảng thời gian đã khỏi hẳn. Nhưng rồi lại trở nặng vào 4 năm trước. Sau đó anh ấy đã trực tiếp dừng hẳn việc điều trị. Nếu tôi đoán không lầm, những mốc thời gian này chắc hẳn đều có liên quan đến Khương tiểu thư đúng không? Buổi gặp mặt hôm nay của chúng ta tạm thời kết thúc ở đây nhé. Cảm ơn bác sĩ. Lên xe đi. Khương Phùng. Hoắc Hành Chi. Không phải anh luôn khuyên em buông tay sao? Bây giờ em buông tay rồi anh lại không hài lòng ư? Kiều Thư Nhiên đã đến tìm em đúng không? Em hối hận là vì anh sao? Anh. Sau khi đề nghị hủy hợp đồng, tôi đã đi tìm Khương Phùng. Tôi đã điều tra ra chuyện của 15 năm trước. Tôi đã lấy anh để đe dọa cô ta. Xin lỗi anh. Anh đừng có tự mình đa tình. Khương Phùng, chúng ta buông cô ấy ra. Anh buông cô ấy ra mau. Sao anh lại ở đây? Chị gái nhờ tôi đến studio xem ảnh mẫu, nhưng không thấy cô. Nên tôi đã hỏi trợ lý An, anh đưa em về studio nhé. Tôi có lái xe đến, ngồi xe tôi về đi. Tôi còn có việc khác, chưa về studio đâu. Tôi vốn tưởng anh cũng giống chị tôi, vì quan tâm Khương Phùng nên mới vung tiền cho tôi. Hóa ra anh đối với Khương Phùng vẫn còn cái loại suy nghĩ đê tiện đó. Đê tiện? Không đê tiện sao? Anh lớn hơn cô ấy tròn 10 tuổi đấy. Nếu không thì cái mác ơn nghĩa nuôi dưỡng, anh nghĩ cô ấy sẽ dây dưa với đàn ông già. Đàn ông già? Dây dưa? Dì xin lỗi. Dì đã bỏ quên mất cháu. Chân chân. Lúc đó mẹ cháu bệnh tình đã rất nghiêm trọng rồi. Việc ba cháu qua đời là đòn đả kích quá lớn đối với bà ấy. Chưa được bao lâu, bà ấy cũng ra đi. Khi dì từ nước ngoài trở về, mới biết rằng cháu đã bị họ hàng bên nội đến đón đi rồi. Đợi đến khi dì tìm tới nơi, mới hay tin. Họ bảo cháu đi lạc mất rồi, dì không tin, nên đã báo cảnh sát. Sau này mới điều tra ra, thì ra chỉ vì 2.000 tệ mà bọn họ nỡ bán cháu đi. Đồ cầm thú. Lúc đó cháu mới có 7 tuổi thôi mà. Sao họ có thể nhẫn tâm như vậy chứ? Cháu nhìn dì này, chỉ biết khóc thôi. Dì quên chưa hỏi cháu hiện tại cháu sống thế nào rồi. Cháu sống rất tốt ạ. Cháu có mở một studio nhiếp ảnh, việc làm ăn cũng khá lắm dì. Thật sao? Vậy bây giờ cháu đã có bạn trai chưa? Chân chân này, ngày mai đến nhà dì ăn bữa cơm nhé. Dạ vâng, dì ơi, để cháu đưa dì về nhé. Không sao đâu, dì gọi xe rồi. A Phùng. Đây là... Vâng. Cháu chào dì ạ, cháu tên là Ôn Tử Lẫm, là bạn của Khương Phùng. Chào cậu, chào cậu. Khương Phùng nhìn cái là thấy giống dì ngay, đẹp lắm.
Nói chính xác thì, con bé giống chị gái tôi, vì tôi và mẹ con bé là sinh đôi. Ra là gì của Khương Phùng ạ? Hoắc tổng, cầu xin ngài, ông ấy bị oan mà. Bị oan? Mẹ, ông nhà chúng tôi là sẽ không phản bội công ty đâu. Cầu xin ngài hãy tin chúng tôi, xin ngài đấy, cứu tôi với. Cứu tôi với. Cứu tôi. Tại sao không cứu tôi? Xin lỗi. Tôi đi trước nhé. Tạm biệt. Tạm biệt. A Phùng, anh biết một nhà hàng rất ngon. Em có muốn... Xin lỗi, tối nay tôi còn có việc khác. Em thích Hoắc Hành Chi. Trước đây anh luôn nghĩ hai người chỉ là quan hệ anh em nuôi, nhưng sáng nay anh thấy ánh mắt em nhìn anh ta, anh hiểu rồi. Em thích anh ta. Nếu anh đã biết rồi, thì có thể rời đi rồi chứ. Nhưng ngày mai anh ấy kết hôn rồi mà, như vậy chẳng phải càng kích thích hơn sao? Ôn Tử Lẫm, tôi chưa bao giờ là người như anh tưởng tượng. Cái gì mà đơn thuần lương thiện. Cô bé cứu anh khỏi nước sôi lửa bỏng đâu. Tuy vì sốt cao mà có rất nhiều chuyện trước đây tôi không nhớ rõ nữa. Nhưng tính cách của mình, tôi hiểu rõ nhất. Tôi cứu anh, chỉ vì muốn tự cứu mình thôi. Hoắc Hành Chi, Hoắc Hành Chi. Là do kích thích đột ngột, gây ra hôn mê. Nhưng nguy hiểm hơn là, bây giờ cậu ấy đối với thuốc đã sinh ra hành vi nghiện rồi. Nếu cứ tiếp tục như vậy, rất có thể sẽ phá hủy hệ thần kinh trung ương của cậu ấy. Vậy anh sẽ ước Khương Phùng có thể khỏe mạnh, bình an vui vẻ và hạnh phúc. Gì vậy chứ? Rõ ràng là sinh nhật của anh đều không ước cho mình sao? Nhưng mà cái này là em xin ở chùa Linh Ẩn đó, nghe nói rất linh nghiệm. Hy vọng Hoắc Hành Chi có thể mãi mãi bình an, vui vẻ. Khương Phùng, cảm ơn em. Khương Phùng. Mẹ hỏi con hủy bỏ hôn ước có phải vì con bé đó không? Chuyện này không liên quan đến cô ấy. Không liên quan đến nó sao? Trước đây lúc con biết trong bụng Tiểu Thư Nhiên, đứa bé không phải là cốt nhục của con đã không chịu hủy bỏ hôn ước. Bây giờ lại rút ruột cả tập đoàn Hoắc Thị để từ hôn, con còn dám nói là không liên quan đến nó, con hủy bỏ hôn ước rồi. Con còn giả vờ cái gì nữa? Đây chẳng phải đều là do con giáp tâm tính toán sao? Mẹ về đi. Nếu không con sẽ khóa hết thẻ của mẹ đấy. Được lắm. Từ ngày đầu tiên nó bước chân vào cái nhà này, con đã luôn bênh vực nó, chuyện gì con cũng chiều theo ý nó. Bây giờ vì nó, con ngay cả tâm huyết của ba con cũng mặc kệ. Rốt cuộc là vì cái gì hả? Bởi vì đây là nhà họ Hoắc, chúng ta nợ cô ấy. Nợ sao? Chúng ta nợ nó cái gì chứ? Con cứu nó từ tay bọn buôn người, nuôi nó ăn học. Rốt cuộc chúng ta nợ nó cái gì? Nợ mạng của ba mẹ tôi. Sinh mạng ba mẹ cô sao? Ba tôi họ Diệp. Diệp Minh Quốc. Không. Không thể nào. Cô đến đây để trả thù đúng không? Mẹ, chuyện hôn ước con đã xử lý ổn thỏa rồi. Con không muốn mẹ làm thêm chuyện dư thừa nào nữa. Chuyện này không liên quan gì tới Khương Phùng. Nếu mẹ còn tìm cô ấy gây rắc rối, con sẽ tìm chút việc cho mẹ làm đấy. Sao vậy? A Phùng, cậu thực sự quá khổ tâm rồi. Ra, tớ không khổ. Đã có người mang đến cho tớ rất nhiều ngọt ngào rồi. Cô ấy thực sự là con gái của Diệp Minh Quốc sao? Cho nên, trước đây cậu chính vì chuyện này mà luôn từ chối cô ấy à? Không hẳn. Hành Chi, đừng lấy lỗi lầm của người khác để trừng phạt bản thân mình nữa. Tìm cơ hội nói chuyện tử tế với cô ấy đi. Hai người, bao nhiêu năm nay bọn tôi đều nhìn thấu cả. Đừng để tình yêu mãi mãi bị lòng thù hận giam cầm. Tôi biết rồi. Khương Phùng, quả nhiên là cô. Cô thế này là... Hoắc Hành Chi thấy không khỏe. Cô đến khám thai sao? Tôi muốn nói riêng với cô vài câu.
Xin lỗi cô, trước đây tôi đã lợi dụng Hoắc Hành Chi để uy hiếp cô. Không có gì phải xin lỗi cả, nếu tôi là cô, tôi cũng sẽ làm vậy. Thảo nào Hoắc Hành Chi nói cô hoàn toàn xứng đáng. Cô không biết sao? Hoắc Hành Chi vì muốn hủy bỏ hôn ước với tôi, đã dùng 2 dự án lớn để lôi kéo nhà họ Chu và nhà họ Diệp. Anh ấy còn rút một lượng lớn tiền mặt của nhà họ Hoắc để giúp tôi thu mua lại Kiều Thị. Bây giờ tôi đã là người cầm quyền mới của Kiều Thị rồi. Giờ thì hoàn toàn trống rỗng rồi, dùng cả tập đoàn Hoắc Thị để hủy hôn. Vậy mà con dám nói chuyện này không liên quan đến cô ấy sao? Xem ra cậu ta chưa nói với cô rồi. Khương Phùng, quá khứ của hai người tôi đều biết. Điều tôi muốn nói là, nếu cô không biết phải chọn thế nào, hãy đi theo tiếng gọi trái tim. Nghe theo trái tim mình. Hoắc Hành Chi, chúng ta kết hôn đi. Khoảnh khắc đó em đã nghĩ, dù không phải là tình yêu cũng chẳng sao, là áy náy cũng được, là bù đắp cũng xong. Chỉ cần Hoắc Hành Chi là của em, thế là đủ rồi. Vậy em về studio trước đây. Hoắc Hành Chi, ông là cúc gỗ à? Ông để con gái nhà người ta cầu hôn mà còn mong người ta vui vẻ với ông sao? Tôi thấy ông đúng là kiểu cưa sừng làm nghé. Ông giả vờ làm thiếu nam trong sáng cái gì chứ? Cầu hôn á? Ông tự nghĩ lại xem, mấy năm nay ông đối xử với người ta thế nào? Ông nói đưa ra nước ngoài là đẩy ra nước ngoài ngay. Sau khi về nước, ông còn dây dưa với người phụ nữ khác. Ông lớn hơn người ta cả chục tuổi lận đấy. Tôi nói cho ông biết, nếu không phải vì Phương Phùng còn trẻ, chưa trải sự đời, thì em ấy thèm để mắt đến ông chắc. Cút. Ông chú già bị nói trúng tim đen rồi kìa. Mình già lắm sao? Đại nhiếp ảnh gia Khương, tác phẩm cô chụp lần này thực sự rất thành công. Công ty CH vừa mới liên hệ với tôi, nói là hy vọng Điềm Điềm sẽ là người đại diện cho nhãn hàng của họ, là thương hiệu xa xỉ hàng đầu CH đó sao? Không sai. Họ nói rằng, lần này Điềm Điềm của chúng ta chụp ảnh thương mại tạo được tiếng vang rất lớn, rất phù hợp với hình tượng người đại diện của họ. Thôi bớt tầng bốc đi, làm như tất cả đều là công lao của cô ta vậy. Chị à, vốn dĩ là nhờ cô mà. Cô Ôn nói không sai, lần này là công lao chung của tất cả mọi người. Thế này đi, lát nữa tôi sẽ mời mọi người đi ăn, coi như để ăn mừng chúng ta đã hoàn thành thuận lợi buổi chụp hình lần này. Có mời thì cũng là tôi mời, cô ở đây định chơi trội cái gì chứ? Được, vậy phải cảm ơn Ôn đại ảnh hậu đây rồi. Sao anh lại tới đây? Anh thế này là, anh đến đón em tan làm. Mọi người đang định đi liên hoan. Đúng vậy, anh cứ về trước đi, cô Khương này không định giới thiệu một chút sao? Vị này là anh trai tôi, Hoắc Hành Chi. Thì ra là anh trai à? Ôm một bó hoa thế này tôi lại cứ tưởng là bạn trai của cô Khương cơ đấy. Chị à, em đói rồi. Hoắc tiên sinh, hay là đi cùng chúng tôi đi. Dù sao càng đông càng vui mà. Chị, được. Cô ấy bị dị ứng với tôm. Hoắc tiên sinh đối với Khương tiểu thư thật sự rất thấu hiểu. Cô ấy không thích. Hoắc tiên sinh thích ăn súp lơ xanh. Đúng vậy, tôi thích ăn súp lơ xanh. Cũng phải, súp lơ xanh rất tốt cho sức khỏe. Quả thực rất hợp với người lớn tuổi. Người lớn tuổi sao? Bổ dưỡng thì đúng là bổ dưỡng. Tôi thích ăn súp lơ xanh nhất đấy. Đúng vậy. Nhưng Hoắc tiên sinh thật sự rất chu đáo. Ngay cả điều này cũng biết. Không có gì. Đây đều là việc nên làm thôi. Việc nên làm sao? Nghe có vẻ mờ ám lắm nha. Không giống như anh trai với em gái mà giống như... Chị, xin lỗi, tôi đi vệ sinh một lát. Đây là điều nhà họ Hoắc chúng ta nợ em ấy. Khương Phùng, đủ rồi. Như vậy là đủ rồi. Hoắc Hành Chi.
Bỏ cuộc đi. Em sẽ không từ bỏ đâu. Ôn Tử Lẫm, sao em lại cố chấp như vậy hả? Em thích cô ấy. Em đã tìm cô ấy bao nhiêu năm qua, dựa vào đâu bắt em buông tay chứ? Dựa vào việc cô ta vốn dĩ không hề thích em. Vậy em sẽ cố gắng khiến cô ấy phải thích em. Khương Phùng. Khương Phùng. Nếu như trên thế giới này thực sự có thần linh, con hy vọng Khương Phùng của con mãi mãi bình an, vui vẻ, hạnh phúc. Hoắc Hành Chi, nói anh yêu em đi. Anh yêu em. Em muốn anh hướng về nó mà ước. Nói rằng Hoắc Hành Chi mãi mãi yêu Khương Phùng. Hoắc Hành Chi mãi mãi yêu Khương Phùng. Thần linh ơi, con quá tham lam rồi. Xin lỗi, nhưng con còn muốn. Tình yêu của Hoắc Hành Chi. Xin lỗi. Cho dù các người thật sự không buông tha cho tôi cũng sẽ không buông tay đâu. Em dậy rồi à? Đi đánh răng rửa mặt đi, rồi ra ăn sáng. Vâng. Chào buổi sáng. Đừng quậy nữa, vệ sinh xong thì ra ăn sáng đi. Không chịu đâu, em muốn anh cõng em đi cơ. Khương Phùng, lớn thế này rồi còn làm nũng nữa, em không thấy xấu hổ à? Đừng càm ràm nữa, đi nhanh lên kẻo lát nữa đồ ăn nguội hết bây giờ. Được rồi. Em ôm chặt vào đấy. Đi mở cửa đi. Chân Chân, dì đến thăm cháu đây. Hoắc Hành Chi. Hành Chi. Nhìn anh này. Hít thở sâu đi. Các người, cháu có biết cậu ta là ai không? Cháu biết. Cháu có biết ba mẹ cháu đã chết như thế nào không? Là lỗi của cháu. Năm đó, sau khi em ấy bị bắt cóc do sốt cao nên đã mất đi ký ức. Là cháu đã luôn giấu giếm thân phận thực sự của em ấy. Em ấy cũng chỉ vừa mới biết chuyện dạo gần đây thôi. Là cháu luôn mặt dày bám lấy, không chịu buông tha cho em ấy. Cậu thật vô sỉ. Ba cậu đã hại gia đình con bé tan cửa nát nhà, cậu còn định hại con bé cả đời này nữa sao? Dì ơi, cháu yêu anh ấy. Vậy còn ba mẹ cháu thì sao? Cháu có nỡ lòng nào đối diện với họ không? Ba cháu cả đời hiền lành chất phác cuối cùng lại bị ông ta hại đến mức phải nhảy lầu. Bệnh của mẹ cháu vốn dĩ vẫn còn cơ hội phẫu thuật, tất cả đều là tại bọn họ, dì thậm chí còn không được nhìn mặt chị ấy lần cuối. Thật nực cười. Quá nực cười. Dì ơi. Để dì ấy đi. A Phùng, tin anh. Có ích gì sao?
Đã 15 năm trôi qua rồi, người cũng đã chết cả rồi. Thử hỏi còn ai bận tâm đến nữa chứ? A Phùng bận tâm. Cháu bận tâm. Và dì cũng bận tâm. Cháu xin lỗi. Vào thời điểm cháu biết được sự thật này, rất nhiều bằng chứng quan trọng đều đã bị tiêu hủy sạch sẽ. Uẩn khúc bên trong chuyện này có liên quan mật thiết đến vấn đề tranh giành quyền lực của Hoắc Thị. Ba cháu chỉ vì muốn bảo vệ danh dự của Hoắc Thị mới tàn nhẫn làm ra những chuyện như vậy. Năm đó, những kẻ có dính líu đến chuyện này, cháu đã đích thân tống cổ từng người một đi kho. Bản tuyên bố này cũng coi như là sự phán xét tột cùng mà cháu dành cho ba mình. Mặc dù mọi chuyện đã quá đỗi muộn màng, nhưng cháu vẫn muốn được nói với dì một lời xin lỗi chân thành nhất. Hoắc Hành Chi, con mất trí rồi sao? Con vừa mới rút giống Hoắc Thị để đi thâu tóm Kiều Thị, bây giờ lại còn tung ra cái bản tuyên bố đó. Con muốn hủy hoại cả Hoắc Thị mới vừa lòng sao? Cháu biết cho dù cháu có làm bất cứ chuyện gì đi chăng nữa, thì trong mắt mẹ vẫn luôn cảm thấy thật nực cười. Nhưng A Phùng không hề có lỗi. Năm đó em ấy còn quá nhỏ, em ấy từ bé đã phải chịu đựng vô vàn những cay đắng, tủi nhục. Chính sự hèn nhát của cháu đã khiến cháu không dám đối diện để nói cho em ấy biết sự thật. Còn việc rời xa chân chân, cháu xin lỗi, cháu không thể làm được. Vậy thì còn gì để mà nói nữa đâu. Bọn họ đã cho A Phùng 7 năm tuổi thơ, nhưng cháu có thể trao cho em ấy cả một đời hạnh phúc. Dì có thể căm ghét, không chấp nhận tôi, nhưng chỉ ít xin dì đừng bao giờ oán trách A Phùng. Tôi cũng đã từng nghĩ sẽ mang theo bí mật này giấu giếm em ấy cả một đời. Nhưng tôi đã đánh giá quá cao bản thân mình, và cũng đánh giá quá thấp tình cảm A Phùng dành cho tôi. Em ấy đã vì tôi mà kiên cường, dũng cảm trong suốt một thời gian rất dài. Đoạn đường tiếp theo đây, người dũng cảm nên là tôi. Vâng, tôi hiểu rồi. Hoắc Hành Chi, người anh em tốt của tôi ơi, cậu có biết cổ phiếu của Hoắc Thị bây giờ đã rất thê thảm đến mức nào rồi không? Hoắc tổng, hiện tại người của hội đồng quản trị đang ở trong phòng họp, yêu cầu ngài lập tức ra mặt giải quyết chuyện này. Tôi biết rồi. Cậu báo với họ, 5 phút nữa mở cuộc họp cổ đông. Vâng. Đã đến nước sôi lửa bỏng thế này rồi, cậu còn gọi tôi đến đây làm gì? Cậu nghĩ cách bảo Gia đưa A Phùng ra ngoài giải khuây đi. Gần đây tâm trạng em ấy không được tốt. Còn nữa, đừng để truyền thông điều tra ra A Phùng, nếu không dư luận sẽ vạ lây đến em ấy. Được, vậy cậu đã nghĩ ra cách giải quyết chưa? Cùng lắm thì nghỉ hưu không làm nữa thôi, để Khương Phùng nhà tôi nuôi tôi. Cút đi. Khùng à. Vậy còn ba mẹ cháu thì sao? Cháu có thấy có lỗi với họ không? Ba cháu cả đời hiền lành chất phác, cuối cùng lại bị bọn họ hại đến mức phải nhảy lầu. Bệnh của mẹ cháu vốn dĩ vẫn có thể phẫu thuật, đều là tại bọn họ. Đến cả mặt mẹ cháu lần cuối gì cũng không được nhìn thấy. Thật nực cười. Bà chủ, có người tìm chị kìa. Này, cậu trưng ra vẻ mặt gì vậy hả? Nhìn thấy là tớ cậu thất vọng đến thế cơ à? Đâu có. Chân chân. Gì? Gì à? Gì? An Khả, hôm nay tiệm nghỉ nhé, em về nghỉ ngơi trước đi. Vâng ạ. Dì ơi, cháu là bạn thân nhất của Khương Phùng. Chu Gia Gia ạ. Chào cháu, cháu xinh xắn quá, cảm ơn dì, dì à. Dì. Sao vậy, tưởng dì giận cháu rồi không thèm để ý đến cháu nữa sao? Không phải đâu ạ. Cháu. Nói cho cùng, cháu thì có lỗi gì cơ chứ? Cháu chẳng còn nhớ gì cả. Cậu ta lại chăm sóc cháu ngần ấy năm. Nhưng mà chân chân à, cậu ta lớn hơn cháu tận 10 tuổi. Bất luận là tuổi tác hay thân phận, địa vị, hai đứa đều cách biệt một trời một vực. Cháu thực sự đã suy nghĩ kỹ chưa? Chúng cháu đã kết hôn rồi à? Kết hôn ư? Có phải cậu ta vì muốn trói buộc cháu nên mới lừa cháu kết hôn không? Không. Không phải vậy đâu à? Là cháu đã cố tình trói buộc anh ấy. Dì ơi, anh ấy không hề thích cháu. Từ đầu đến cuối, đều là do cháu đơn phương tình nguyện. Cậu ta không thích cháu. Đơn phương tình nguyện sao? Vậy sao cậu ta có thể? Sao cháu lại nghĩ như vậy? Năm xưa anh ấy cứu cháu là vì mặc cảm tội lỗi. Bao năm nay chăm sóc cháu cũng là vì sự áy náy. Những năm qua, cháu cứ ngỡ sự đối xử đặc biệt anh ấy dành cho cháu chính là tình yêu. Nhưng thật ra, tất cả đều là vì áy náy mà thôi.
Nếu cháu đã biết cậu ta không thích mình, thì tại sao cháu vẫn nằng nặc đòi gả cho cậu ta chứ? Bởi vì cả hai chúng cháu đều mang tâm bệnh. Cháu bị rối loạn nhân cách hoang tưởng, đã điều trị rất lâu rồi, nhưng cháu căn bản không thể buông bỏ được sự cố chấp và lòng chiếm hữu dành cho anh ấy. Năm đó tận mắt chứng kiến ba nhảy lầu tự sát, anh ấy đã mắc phải hội chứng rối loạn căng thẳng sau sang chấn. Ngần ấy năm, anh ấy liên tục dùng thuốc đến mức nghiện rồi. Bác sĩ nói, 4 năm trước trong khoảng thời gian cháu ở bên cạnh anh ấy gần như đã khỏi bệnh. Dì à, chỉ có hai chúng cháu mới có thể cứu rỗi lẫn nhau. Âu cũng là cái số, mà cũng là duyên phận. Vâng ạ. Được rồi, chuyện của hai đứa cứ quyết định vậy đi. Vài hôm nữa, dẫn cậu ta về nhà ăn bữa cơm nhé. Vâng ạ. Chỉ vì quyết định độc đoán của anh đã khiến cổ phiếu của tập đoàn Hoắc Thị bốc hơi hàng trăm tỷ chỉ trong một đêm. Hoắc Hành Chi, anh cảm thấy mình còn xứng đáng ở lại Hoắc Thị nữa không? Hoắc Hành Chi, anh chưa được hội đồng quản trị cho phép, đã tự ý công ba sự việc của 15 năm trước, châm ngòi cho dư luận tiêu cực, gây ra tổn thất khổng lồ cho Hoắc Thị. Tôi đề nghị bãi nhiệm Hoắc Hành Chi khỏi mọi chức vụ tại Hoắc Thị. Tôi đồng ý. Hoắc tổng, ngài có gì muốn nói không? Sao có thể như vậy? Sao anh có thể giành được dự án An Thái chứ? Không phải anh, không phải tôi, đã đem toàn bộ dòng tiền đều đi thu mua Kiều Thị rồi. Vậy sao? Lý tổng, Hoắc Hành Chi tôi chưa bao giờ lấy việc tư để đạp đổ nồi cơm của hàng trăm nhân viên tập đoàn Hoắc Thị. Dự án An Thái là do tôi cùng nhà họ Chu, nhà họ Diệp và nhà họ Kiều cùng nhau lấy được. Anh lấy đâu ra tiền? Dĩ nhiên là tiền tôi hoàn lại rồi. Anh đúng là kẻ khờ. Hôm nay nếu nguồn vốn của tôi không đổ về kịp, thì anh cứ chờ tàn đời đi. Đây là bản hợp đồng mà Hoắc tổng của các người đã ký với tôi trước đó. Hiện tại khoản vốn đầu tư dự án đầu tiên của Kiều Thị đã được chuyển vào Hoắc Thị. Nhưng mà, vì quyết định tự tiện của anh, đã mang đến cho Hoắc Thị những vụ bê bối, gây ra tổn thất khổng lồ. Trách nhiệm này đổ oan cho nhân viên dẫn đến cái chết của họ. Biết mà không báo tìm cách lấp liếm giấu giếm, đó mới là bê bối thực sự. Là một doanh nghiệp, việc bao che sai lầm chính là chôn bom nổ chậm cho tương lai. Sự tự tin của tôi không phải nằm ở việc luôn luôn đúng đắn, mà là tôi sẽ luôn trực diện đối mặt với sai lầm và biến nó thành bậc thang để vươn lên. Được. Đi du lịch Á. Dạo này xảy ra nhiều chuyện như vậy. Chúng ta cùng nhau ra biển xả stress đi. Ây ra, không được đâu. Studio dạo này bận lắm. Cậu là bà chủ cơ mà. Thuê thêm vài người là được chứ gì. Sao cái gì cũng phải tự tay làm thế. Được rồi. Vậy tớ sẽ mặc bộ bikini mới mua của tớ. Anh đi cùng được không? Được ạ. Sao anh biết mật khẩu nhà em? Là nhà của chúng ta. Anh và Chu Gia Gia hùa nhau lừa em. Thế này không thể tính là lừa. Cùng lắm chỉ là giấu giếm chút thôi. Nhắc nhẹ cho ông bạn biết, chuyến đi giải khuây của vợ ông vừa có thêm ôn tử lẫm góp mặt đấy. Mọi người định đi nghỉ mát ở đâu? Ở biển. Ở biển gió lớn nhớ mặc kín đáo một chút. Vâng. Chuyện ở công ty anh giải quyết đến đâu rồi? Chuyện công ty giải quyết hòm hòm rồi. Bà xã, xin lỗi em, bây giờ anh mới có thể trả lại sự trong sạch cho ba em. Lại xin lỗi nữa. Sao cơ? Không có gì, ăn cơm thôi. Em định đi du lịch cùng Cương Phùng và mọi người à? Đúng vậy. Không được. Chị không đồng ý, chị không đồng ý cũng vô ích thôi. Em đang chuẩn bị dành cho A Phùng một bất ngờ ở bờ biển, một màn tỏ tình thật lãng mạn, nói không chừng. Cho dù cậu có móc cả ruột gan ra trao cho cô ấy, cũng vô ích thôi. Cô ấy đã kết hôn với Hoắc Hành Chi rồi. Chị nói cái gì cơ? Không thể nào.
Chuyện này tuyệt đối không thể xảy ra. A Phùng à, cậu mau vào xem vòng bạn bè đi. Đừng có dán mắt vào màn hình như thế, Hoắc Hành Chi. Anh có yêu em không? Yêu. Đương nhiên là yêu. Hoắc Hành Chi mãi mãi yêu Khương Phùng. Mãi mãi chỉ yêu mình Khương Phùng. Hoắc Hành Chi, em sẽ làm liều thuốc chữa lành cho anh. Mình còn tưởng sẽ có màn đánh đen hoành tráng xuất hiện cơ. Ai dè bị anh Hành Chi ra một chiêu hạ gục ngay trong tích tắc. Còn cậu nữa. Hôm qua không phải cậu còn căng thẳng nói anh ấy không yêu cậu mà chỉ là thấy áy náy thôi sao? Sao bây giờ mặt mũi lại sơn tình phơi phới thế kia? Không thèm nói cho cậu biết. Vợ tôi cơ đấy. Này Hoắc Hành Chi à, ông đúng là vừa già lại vừa vô sỉ mà. Này, trời ạ. Chạy đi đầu thai à? Chưa xong đâu. Anh có phải người nhà của Khương Phùng không? Là anh đã hại chết con bé. Thưa anh, chính là anh đã hại chết nó. Chính anh đã hại chết nó. Không phải. Hành Chi. Anh Hành Chi không sao chứ? Thưa ngài. Hoắc Hành Chi. Anh hai. Ra. Em không sao chứ? Em không sao. Là do chiếc xe đi ngay phía trước chúng ta bị lật ngang. Xe của chúng em vì muốn lách qua né tránh nên mới tông thẳng vào tường. Không sao là tốt rồi. Nhanh lên, nhanh lên. Chật chật chật. Đúng là trâu già vướng lưới tình bùng cháy dữ dội, cũng thật là kích thích quá đi mất. Cậu thật sự không cần đi làm sao? Trời đất, mình dù sao cũng là con nhà giàu thế hệ thứ hai, nếu mình mà còn liều mạng vươn lên nữa chắc chỉ có ba mẹ tôi mới lo lắng thôi. Hôm nay là sinh nhật cậu, tối nay đi uống rượu đi. 4 năm trước, chính vào ngày sinh nhật đó tớ đã tỏ tình với Hoắc Hành Chi, rồi bị anh ấy tống ra nước ngoài. Từ đó tớ đã thề sẽ không bao giờ đón sinh nhật nữa. Thì ra là vì anh ta, thế thì cậu càng phải đi ba với tớ. Chúng ta gọi hẳn 10 anh cả một dàn mẫu nam chân dài, cho anh ta tức điên lên. Được. Ông không có văn phòng riêng à? Ngày nào cũng chầu trực ở chỗ tôi, ông đừng có nhắc nữa. Chẳng phải vì ông đâm đầu vào vị tổ tông kia, bây giờ ngày nào cô ta cũng bám lấy tôi không buông, còn bắt tôi tặng cô ta cái gì mà quà sinh nhật. Hôm nay là sinh nhật của Khương Phùng, thế nên 4 năm trước vào đúng ngày sinh nhật, em ấy tỏ tình với tôi lại đẩy em ấy ra nước ngoài. Không phải chứ, cái đồ khúc gỗ vô tình như ông mà cũng có vợ ư? Một người ngọc thụ lâm phong anh tuấn tiêu sái như tôi đây. Sao tôi lại? Tôi nên làm gì đây? Xin lỗi, bù đắp, tặng quà, tạo bất ngờ, không thể thiếu cái nào. Ông đi đâu đấy? Bí mật. Quẩy lên nào. Toàn bộ chi phí đêm nay, chị đây bao tất. Cạn ly. Uống đi.
Chị gái thử ly này xem, không cần. A Phùng, đã đến đây rồi, qua bến này rồi là không còn đò này đâu. Chu Gia Gia này, tớ có chồng rồi. Ai thèm quan tâm chứ, tớ quan tâm. Tớ đi vệ sinh một lát. 来来来，走一个，走一个。Khương Phùng. Tại sao? Rõ ràng là tôi gặp em trước cơ mà. Sao rồi? Không sao, chỉ là đầu hơi chóng mặt thôi. Anh cố chịu đựng nhé. Tầm 6 giờ rưỡi ở đây sẽ có một cụ ông đến nhặt ve chai. Ông ấy có điện thoại cục gạch, có thể gọi cảnh sát. Anh nhớ kỹ nhé, em tên là Diệp Trân, nhất định phải báo cảnh sát rồi quay lại cứu em đấy. Diệp Trân. Diệp Trân. Diệp Trân. Anh sai rồi. Người gặp tôi đầu tiên luôn luôn là anh ấy. A Phùng, em có biết không? Thật ra trong 4 năm qua, mỗi dịp sinh nhật của em, anh đều luôn ở bên cạnh em. Anh ấy say rồi. Điện thoại cũng mất luôn. Gia Gia cũng say nát bét rồi. Thế nên em đành, tại sao không đưa anh ấy đến khách sạn? Anh ấy say khướt như thế, em sợ xảy ra chuyện. Chúc mừng sinh nhật. Những thứ này đều do anh chuẩn bị sao? Thật ra, anh vẫn luôn muốn nói với em, xin lỗi em. Thật ra 4 năm qua, Hoắc Hành Chi, em không thích anh nói xin lỗi em đâu. Em thích nghe anh nói, anh yêu em cơ, anh yêu em. Khương Phùng. Có người kìa. Khương Phùng. Khương Phùng. Cẩn thận bỏng đấy. Em muốn ăn trứng lòng đào cơ. Trả thù lao cho anh trước đã nào. Đồ cáo già. Đồ hồ ly nhỏ. Khương. Cậu là ai? Khương Phùng đâu? Mẹ. Hoắc Hành Chi. Con dám thực sự kết hôn với loại phụ nữ này sao? Em ra phòng khách ngồi một lát đi. Anh nói chuyện với mẹ vài câu. Khương Phùng, cô buông tha cho con trai tôi đi. Cái chết của ba mẹ cô đâu có liên quan gì đến nó. Bắt đầu từ hôm nay, con sẽ khóa lại toàn bộ thẻ của mẹ. Về chi phí sinh hoạt tối thiểu của mẹ, con sẽ bảo trợ lý chuyển khoản đúng hạn hàng tháng. Con dám. Con chẳng có gì là không dám cả. Mẹ à, con đã nói từ lâu rồi. Đừng có xen vào chuyện giữa con và Khương Phùng. Mẹ là mẹ của con đấy. Khương Phùng cũng là vợ của con. Nếu mẹ còn nhúng tay vào chuyện của con và Khương Phùng nữa, thì đến cả chi phí sinh hoạt tối thiểu con cũng cắt luôn đấy. Cái chết của ba mẹ cô ấy có ý gì chứ? Cái chết của ba mẹ cô ấy rốt cuộc là sao? Không có ý gì cả. Diệp Trân. Em mang họ Diệp. Em chính là con gái của nhân viên Hoắc thị Diệp Minh Quốc sao? Tôi là con gái của ai? Đều không liên quan gì đến anh cả. Ba của anh ta đã hại gia đình em vậy mà em vẫn cố chấp ở bên cạnh anh ta sao? Chuyện này thì liên quan gì đến anh?
Tôi yêu ai? Đó là quyền tự do của tôi. Chưa đến lượt một người ngoài chất vấn. Người ngoài sao? Đừng có lấy cái mác là muốn tốt cho tôi, để can thiệp vào quyết định của tôi. Nếu anh cứ khăng khăng đòi một lý do, đó là vì tôi yêu anh ấy. Đời này tôi chỉ cần anh ấy. Ông xã, chúng ta đi ăn thôi. Đi nào. Anh sao thế? Gọi lại lần nữa xem. Gì cơ? Em biết mà. Ông xã. Bà xã. Đi ăn thôi. Dì à, cháu có thể giúp gì? Khiến Hoắc Hành Chi và Khương Phùng chia tay. Dựa vào đâu mà tôi phải tin cháu? Dì còn sự lựa chọn nào khác sao? A Phùng. A Phùng, nguy to rồi, cậu xem này. Gả cho con trai của kẻ thù, bóc phốt tân phu nhân của tập đoàn Hoắc Thị. An Khả. Chắc chắn sắp tới sẽ có truyền thông tìm đến tận đây mất. Thời gian này em cứ tạm nghỉ ngơi đi, chị sẽ cho em nghỉ phép có lương. Sếp, chị không sao, em yên tâm, về nghỉ đi. Vâng. Lập tức sắp xếp bộ phận quan hệ công chúng xử lý. Còn nữa, về Khương Phùng, gỡ bỏ toàn bộ những bình luận tiêu cực. Định hướng lại dư luận, bất kỳ kẻ nào tiết lộ thông tin cá nhân của Khương Phùng, lập tức khởi kiện. Sếp, có người cố tình dẫn dắt dư luận. 80% các tài khoản lớn trong số đó đều bắt nguồn từ truyền thông Thượng Phong. Hơn nữa, trong đó có rất nhiều thông tin chi tiết mà người ngoài chắc chắn không thể tra ra được. Truyền thông Thượng Phong. Nhà họ Ôn. Còn có cô ta nữa. Đúng vậy, truyền thông Thượng Phong này chính là công ty của Ôn Điềm. Đó cũng là một công ty truyền thông trực thuộc nhà họ Ôn. Lập tức khởi kiện cho tôi. Và liên hệ với Ôn Điềm ngay. Rõ, thưa sếp. Có phải em đã chỉ đạo các tài khoản của công ty đăng tải chuyện của Hoắc Hành Chi và Khương Phùng không? Đúng vậy. Ôn Tử Lẫm, em muốn hủy hoại cái nhà họ Ôn này sao? Em chỉ là không cam tâm, tại sao chứ? Rõ ràng nhà hắn ta đã khiến gia đình cô ấy tan cửa nát nhà, rõ ràng em suýt chút nữa đã cứu được cô ấy rồi. Rõ ràng em cũng yêu cô ấy nhiều đến thế, tại sao lại như vậy? Tử Lẫm, chuyện duyên phận không có nhiều cái tại sao đến thế đâu. Thời đại nào rồi mà vẫn còn người mù quáng vì tình như thế, hơn nữa gã này còn lớn hơn cô ta tận 10 tuổi, yêu con trai của kẻ đã hại chết ba mẹ ruột của mình. Đúng là có bệnh mà, mù quáng vì tình này chẳng phải là một loại bệnh hay sao, còn là giai đoạn cuối nữa chứ, lụy tình cái gì chứ, tôi thấy chỉ là vì tiền thôi, đến giới hạn cuối cùng cũng chẳng màng nữa. Anh yêu em. Hoắc Hành Chi. Từ trước đến nay em chỉ lắng nghe tiếng gọi của trái tim mình. Tình hình bây giờ sao rồi? Tất cả những người đăng tải thông tin cá nhân của phu nhân đều đã bị khởi kiện. Truyền thông Thượng Phong cũng đã gỡ bỏ toàn bộ bài đăng, đồng thời công khai xin lỗi, định hướng dư luận đang theo chiều hướng tích cực. Tôi biết rồi. Phía nhà chính, cắt luôn cả chi phí sinh hoạt tối thiểu đi. Còn nữa, ngừng toàn bộ các khoản đầu tư vào nhà họ Khương. Vâng. Nhắn với cô ta một câu, nếu cô ta còn dám giở trò gì nữa tôi không ngại mua lại nhà họ Khương đâu. Rõ thưa sếp. Đi thôi. Đi cùng em đến một nơi nhé. Ba, mẹ. Con dẫn anh ấy đến thăm hai người đây. Con không biết hai người có chấp nhận quyết định này của con hay không. Nhưng kẹo anh ấy cho, thực sự rất đỗi ngọt ngào. Ngọt đến mức con muốn quên đi hết thảy những đắng cay. Em nhớ lại rồi sao? Vâng. Lúc xảy ra tai nạn xe lần trước, chắc là do bị kích động, nên em đã nhớ lại tất cả. Đầu em có bị thương không? Chúng ta đến bệnh viện kiểm tra nhé. Hoắc Hành Chi, em không sao. Em đưa anh đến đây là muốn nói với anh rằng, không chỉ em phải quên đi mà anh cũng phải quên đi.
Có phải anh thường xuyên nhìn thấy ba mẹ em không? Em không có tư cách thay mặt họ tha thứ cho ba anh. Nhưng chuyện này thực sự không liên quan đến anh. Em sẽ thay mặt chính mình trừng phạt anh cả đời. Cho nên, hãy quên đi nhé. Được. Anh rể, hai người khi nào tổ chức đám cưới thế? Đúng đó, nghe nói hai người đi đăng ký kết hôn rồi. Thế bao giờ mới làm đám cưới đây? Chúng cháu không định tổ chức đám cưới à? Cái gì? Thế nào gọi là không tổ chức đám cưới? Có phải cậu ta bắt nạt cháu rồi không? Bắt nạt chân chân nhà chúng ta. Đến cái đám cưới cũng không thèm làm đàng hoàng sao? Dì ơi, không phải vậy đâu à? Chúng cháu dự định sẽ đi du lịch kết hôn á. Đúng thế, chính là đi tuần trăng mật kết hợp cùng với đám cưới luôn đó. Wow, tuyệt quá, ngầu quá đi. Ngầu cái đầu con ấy. Chân chân, nếu cậu ta mà dám bắt nạt cháu, phải nói cho dì biết đấy. Dì cứ yên tâm đi ạ. Bây giờ anh ấy đã chuyển toàn bộ cổ phần của Hoắc Thị sang tên cháu hết rồi. Sau này nếu anh ấy dám ăn hiếp cháu thì cứ chuẩn bị tinh thần ra đi tay trắng thôi. Thật vậy sao? Vâng ạ. Sau này nhớ chăm sóc tốt cho chân chân nhà dì nhé. Dì cứ yên tâm giám sát cháu ạ. Thường xuyên đến chơi nhé, dì sẽ nấu món ngon cho hai đứa. Vâng ạ, dì phải thường xuyên đến đấy. Cháu chào dì ạ. Tạm biệt hai đứa. Chúng ta nuôi một chú mèo đi. Sao thế? Cho nhà cửa thêm náo nhiệt. Vậy em nghĩ nuôi thêm chó cũng được. À không phải, cả chó lẫn mèo đều nuôi được mà. Nuôi giống gì thì được nhỉ? A Phùng, chúng ta sẽ có một mái ấm mới, một tổ ấm hạnh phúc nhất. Chỗ này đẹp quá, chúng ta chụp ảnh ở đây đi, được. À chào bạn, phiền bạn chụp giúp chúng tôi một bức ảnh nhé. Thả tim nào, à, được. Cảm ơn bạn, góc kia cũng đẹp kìa, ra đó chụp đi anh, này. Em đợi anh với. Góc này cũng không tồi, chúng ta chụp một tấm đi, được. 3, 2, 1. Chú ơi, chú có muốn mua hoa cho chị gái không ạ? Cháu gọi chú là gì cơ? Rồi cháu gọi cô ấy là gì? Chú mua hết chỗ hoa này. Nhưng mà, phải gọi chú là anh trai. Tặng em. Cảm ơn anh trai nhé. Hoắc Hành Chi, anh trẻ con thật đấy. Anh mà trẻ con á, anh còn có thể trẻ con hơn nữa cơ. Anh bắt em đây. Anh làm gì thế? Em chạy chậm thôi. Bắt được em rồi nhé. Bầu trời sao ở bờ biển đẹp quá. Nếu em thích thì chúng ta dọn đến đây sống nhé. Không chịu đâu. Trừ khi anh đón cả dì và gọi cả bọn Gia Gia qua đây sống cùng. Thật vậy sao? A Phùng, cậu phải thật hạnh phúc nhé. Nhất định phải hạnh phúc đấy. Phải hạnh phúc nha. Mặc dù em cảm thấy tổ chức đám cưới rất phiền phức, nhưng anh vẫn hy vọng chúng ta sẽ nhận được lời chúc phúc từ mọi người. Khương Phùng, 10 năm trước, người cảm thấy như được thần linh giáng thế ban ơn. Không chỉ có mình em đâu.